Quang Anh, what do you think? No. Quang Anh is not here. Okay. Let's see. Bình ơi, what do you think? I think it's for example I see in Korean we have a little bit of different in workplace. They are important in the workplace like they call the the older who work longer in the workplace the important in it. The older, like, okay, so age matters in Korean culture. Yeah. Right? Yeah. That's something different from the English culture or from an English speaking, culture. Okay, now, yes, there's a very good difference, but it's more of a characteristics or values of culture, not necessarily answering our questions of why other countries, value culture and study culture, while in Vietnam we don't seem to put much emphasis on culture. I think one of the biggest reasons why it's because Vietnam seems to have a rather, rather homogeneous culture across different areas in Vietnam and across the population, across everyone. So I understand that we slightly have, we have different cultures in the south, the north, or all of those, but in general, they are quite homogeneous. And it's very easy to say, here is our Vietnamese culture, because we share a lot of the same values and same culture. And maybe because we're living in such a homogeneous culture, that we tend to kind of ignore it. There's not much of a cultural difference that it's an obstacle to our everyday life, or to working or talking with other people coming from other parts of Vietnam, coming from a different subculture set in Vietnam. We don't encounter that difficulties every day, or even only occasionally in our life. Now that is the reason why we take culture for granted. Not only we don't study that enough, but we don't understand the importance of studying culture for other cultures as well. Now, because in Vietnam we don't have any problem. So when you go to America to study, and you go to UK to study, you may get a bigger of a cultural shock. Now, what happened? What exactly is cultural shock? And basically, cultural shock. It's what? Why do you get this shock? Anyone have experienced cultural shock? Anyone that you have experienced some kind of cultural shock in your life? See, not so much, because we have been in Vietnam for the whole time, right? So, anyone know what a cultural shock is? It's like a shock when you get to another culture, so it is totally different with you. So yeah. Right? What happens? How you feel? All right, how confused? Okay, and a bit scared. You feel when encounter vast differences are significant. Sorry for interrupting you, but can you share the screen so we can take note? I'm sorry. You've been watching my face the whole time? I'm sorry. Yeah. Fine. Okay. See, today I did not plan to teach, so I stayed up late yesterday, and now my face all bloated. Okay, you see my screen, right? So yeah, cultural shock.
is how confused and scared you can feel when you encounter, significant cultural differences. All right, it must be significant enough. All right, and in some situation, it may make you even feel feel bad, feel stupid, feel ashamed because you do not know the expectation. So that something called cultural shock. Now, in Vietnam, we talk about cultural shock a lot, especially within younger people. When we're talking about international environment, we talk about going to study abroad. Whenever I get to study abroad, any training classes, any teacher, anyone who's giving advice might refer to cultural shock or might talk about it in their talk. Why? The reason why I think Vietnamese students get a lot of cultural shocks, it's because we are not prepared for the differences in culture. Because we're so used to one, cohesive culture. And now if there's something different and we're not prepared ourselves, we do not prepare ourselves. But say Americans are very careful with culture. Why? What is American culture? It's really difficult to talk about American culture because people are so much different. When I talk about American culture, I tend to talk about the people I encounter with in my state or in my city. The city where I study. I spent 6 years of my life, in one city, in one state, in the US. So a lot of time I assume that is, the culture of the people from the place that I study at. It's the American culture. But when I talk about another co-worker, a colleague from NU, cùng khoa cô cũng đi du học Mỹ 6 năm nhưng mà ở bang hoàn toàn khác. He completely disagreed with me on a lot of things. So I was like, ooh, so I've been wrong all the time. Now, this is the culture I've been encountering with, possibly just culture from my state, or the culture from the middle part of the Midwestern part of the US. The US nó chỉ là 3 phần, đúng không? West Coast, East Coast, và Middle. Okay, so I come from the middle. Middle là cái phần thường là yếu kém, chậm phát triển nhất, là middle. Những cái bang rất là to, là nông nghiệp, đa số là đồng không mông quạnh nếu bạn dở cái map ra. Còn hai bên bờ biển, tất cả các civilization bắt đầu bờ biển mà, bắt đầu ven sông và ven biển, đúng không ạ? Thì đến bây giờ nó vẫn như thế, cứ ven sông ven biển sẽ đông dân hơn, và nó sẽ là một bên là New York, còn bên còn lại là LA, California, và bên còn lại. Okay, so you understand a little bit of geography here. So Americans, they are very prepared. They understand. They live in a country. They live in an environment that is very diverse in terms of culture. So they have already been preparing themselves all the time to be cautious about culture. And my friend, an American friend, who once came to Vietnam, she asked me about culture. Like, is there anything I should do or should not do when I'm in Vietnam? And that's something Americans are always concerned with. Like, what is the expected norm here? It's in their blood. But in Vietnam, we khi đi du học, cô chỉ quan tâm là ui sướng nhờ nha, thời tiết như nào, mặc quần áo ra sao. That's it. I don't care about culture. I don't care about the do and don't of another culture. Maybe you guys are different. Maybe I'm only speaking from my experience. But that's something that I have experienced, and that helps explain why, at least maybe for me, not me for all of you, for me that I tend to under-evaluate culture. I don't think it's an important thing to study. Cô nghĩ là đến tận vài năm sau cô về Việt Nam ấy, cô vẫn nghĩ, kể cả khi học ở Mỹ xong rồi về Việt Nam ấy, cô vẫn nghĩ là ôi tại sao phải học culture này, cái chương culture là cái chương vớ vẩn nhất, cái chương học vớ vẩn rồi dễ nhất, học cho nó hết thời gian, cho nó giết thời gian, chứ không phải là một cái gì đấy serious, lúc nào cũng bỏ qua. Nhưng chưa như kiểu là nếu mà họ nói đến như kiểu là perception, hoặc là như motivation, thì cô nghĩ là quan trọng. Nhưng mà đến những chương mà kiểu như là culture, I was like, what? Why do we study about culture? And then, the more I read and the more I talk to other people, what's that? Just need to put olive oil and trade. Okay. Yeah. Okay. Cuisines, right? Food is a big culture thing. But then, the more I talk to people and the more I read about culture,
I started to realize how important it is. That's why I need to talk to you about this first. I don't know if anyone shared the same experience with me or think of culture the same way that I did. Because if you did, you're going to take this chapter very lightly. Tự nhiên culture như kiểu là vừa học vừa chơi ấy. All right, that's what I thought. But I want you to change that idea a little bit and started to look at culture as a serious and economic issue. Even when you are in Vietnam, if you are culture sensitive, your activities, your marketing activities, or just your everyday behavior could be so much improved, could be so much sensible. Sensible là một từ rất thú vị. Nó khác từ sensitive. Sensible nghĩa là gì các em? Theo các em, dịch tiếng Việt là gì? Cô chưa dịch được từ đấy sang tiếng Việt. Sensible là nhạy bén. Nhạy bén, ok. Nhưng mà nhạy bén nghe nó có vẻ như kiểu là nó hơi thiên về hướng là mình phải xuất sắc một chút ấy. Nhưng mà cái sensible, bất kỳ một người bình thường nào cũng có thể sensible. Tức là cô cần nó giảm một cái sự outstanding và sự smart. Cái từ nhạy bén ở Việt Nam là hơi smart. Sensible nó không cần phải smart và không cần phải outstanding. Nó chỉ cần như thế nào nhỉ? Nhạy cảm đấy hả? Nhạy cảm nó là sensitive. Đấy, Khôn ạ. Có thể. Tất nhiên là vẫn mình hãy đi hướng thông minh. Nhưng cái sensible đây nó gần như là như kiểu là bạn hiểu cái common sense ấy. Nó chỉ cần thế thôi. Sensible nó đến từ cái từ common sense, cái sense này of the common ấy. Nên bạn chỉ cần cảm nhận là hiểu common sense như kiểu là biết điều cũng là sensible này, hay là kiểu như là vô duyên ấy. Vô duyên cũng có thể dịch là insensible hay là ăn hay gì đấy sensible, not sensible là có thể dịch là vô duyên. Vô duyên có nghĩa là không hiểu common sense, đúng không? Đúng không? Trong tiếng Anh không có từ vô duyên, nhưng trong tiếng Việt thì có. Alright, so yeah. Again, if we pay more attention to culture, I guess that we become more sensible in our everyday lives and also in our business activities in the future. All right. So now, as today is not going to be about studying different culture in the world, like a food, like a business ethic. No, we're not going to go into those details. Instead, we'll look at culture in a more academic way. Okay, so it should not be difficult, but it's a bit more academic than what you may have expected. All right, so let's look at. Let's look at culture definition first. Now, what do you think is culture? What is a culture? Or culture consists of what? Cái này dễ hơn đúng không? Culture consists of. Bạn nào muốn nhìn thấy anh nhớ nói đi. Ok, bạn nào đang nói đấy? Em. Anh nói đi. Culture consists habit. Habit. Okay. Now, habit and exactly. You're right. What? I think belief too. A belief. What else? Religious. Cursing. Oh, religious. And what else? Religion. Oh, cursing. Cuisine. Cursing. Cái gì single? Dạ. Ẩm thực ấy cô. Cuisine. Yes. Okay. What else? Language. Language. Oh, yes, and? Any? Art. Art. Yes. Clothes, I think. Oh, clothes. Okay. Now, Kiyo. Clothes. Now, people in different culture wear different clothes, right? Why do you think they wear different clothes? Because they have different culture and different art too. Okay, because they have different
like aesthetic preference, right? They view things beautiful as beautiful differently, right? Như vậy là clothes nó đến từ nó là triệu chứng ấy, em hiểu không? It's the symptoms of this cause, all right? And cuisine also the symptoms of cause. Thấy chưa? Bạn đang cảm thấy rất là ngứa đúng không? Thì ngứa là triệu chứng. Nhưng mà cái mà mình đang muốn đại lý là bạn đang có vấn đề về gan, về sự đào thải chất độc ở trong gan chẳng hạn, hay là bạn đang có một cái dị ứng nào đấy ở trong người chẳng hạn. Thì đấy, mình muốn nói là cái ở bên trong ấy, thấy chưa? Nó sẽ drive những cái symptoms ở bên ngoài, như kiểu là clothes, như kiểu là you know the thing we eat, all kind of things. Okay, cô tạm xóa cái này đi nhá. Nó không sai, nhưng bạn hiểu là nó là symptoms, nó không phải là cause. Close. Thế thì câu hỏi language. Vậy thì language là its symptoms or cause? What? I think it is symptom. Language is okay. It says it's cause. It's a cause. Bạn nào bảo symptom đấy, kiểu là cause. Bạn nào bảo symptom cũng không kịp nhìn tên. Em là Ngọc. Okay. Rồi. Okay. So whether it's a cause or symptoms. Now, it'd be very easy to answer the question. You can say that because we have different languages, does that drive different behaviors? Yes. How? Just like when you speak English, you feel differently compared to when you speak Vietnamese. How that? What? Can you give an example? Just when you try to translate a slang from America, from I don't know, but I feel like it's easier to speak slang language in English than Vietnamese. Okay. All right. I think there, like, I think we can easily think of many differences. Too. And I'm the biggest one the top. Cô em không nghe thấy gì đâu ạ. Em nghe được chưa? Rồi ạ. Bên này có bị cái tiếng rè rè không? Tại sao thế? Okay. Bạn này, bên đấy bạn nào nói về văn hóa Hàn Quốc ấy nhỉ? Okay. Bình. Okay, Bình. Bình ơi, theo em tại sao Hàn Quốc lại quan tâm đến tuổi tác thế? Tại em cũng hay xem một vài, tức là em có tìm hiểu thì họ rất là quan trọng cái việc xưng hô trong cái môi trường làm việc ấy ạ. Tức là những người làm lâu năm thì họ tức là không quan trọng là họ bao nhiêu tuổi, nhưng là cái năm người ta công tác trong công việc ấy ạ, thì họ rất là quan trọng. Nào, và rõ ràng là cái language nó cũng phản ánh cái đấy đúng không? Bình. Dạ vâng ạ. Khi mà ở Hàn Quốc có một loại gọi là kính ngữ đúng không? Vâng đúng ạ. Đấy, khi em nói với người khác như này kia. Đấy thì đấy là một ví dụ, cảm ơn Bình. Của việc là có language difference, như các bạn, nếu các bạn học về culture này có một cái gọi là age, có một cái liên quan đến age, được chưa? Và cái power, nó có age, nó có matter hay không? Thì ở Mỹ chẳng hạn là một nước age nó rất là insignificant. Right? It doesn't matter if you're like 20 years older than I am. Right? We still, if we're in the same position in the company, then we're the same. Age does not matter. And in fact, in American culture, asking someone, how old are you? It's considered rude. Các bạn biết điều đấy không? Cô, I do. Oh, you do? See, I did not know it. I learned it in the hard way. Cô bạn coworker làm cùng cô hồi ở Mỹ, bạn ấy rất là nice, rất là chill, con trai, kiểu rất là kiểu easy going. Sao thế một hôm nữa, tại bạn ấy trông mặt rất là già rồi ấy, mà vẫn đang đi học. Thế bạn nói là ôi hôm nay tôi học gì lớp gì đấy. Thế cô quay sang cô hỏi how old are you? Thế nó kiểu why so rude? Thế cô ơi lại culture shock. Đến năm cuối cùng của ở Mỹ rồi ấy, 6 năm rồi đấy. Cô kiểu tại sao lại rude?
All right, so that's something I learned. You know, I did not dare to ask him, like, why do you think that is rude? I just say sorry. I just say that, oh, I'm sorry, I'm just curious, that blah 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 blah. But then, you know, in America, it's very rude to ask somebody how old they are, because it doesn't matter. Why do you bother asking? You're being nosy. You're being too personal, and that's not good. You know, especially in a relationship among coworkers and colleagues. So you should never do that. You may ask your friend how old they are, but not your colleagues at work. So that, you know, you see how age is not a matter at all. But in Korea, it's such a huge, you know, a huge thing in Korea. Như các cái band ấy bao giờ nó cũng chọn là trẻ nhất, rồi lúc nào nó cũng có những cái term là maknae, rồi nó siêu như kiểu già nhất sẽ là leader, đúng không ạ? Mà già nhất là phải theo, thậm chí theo tháng nữa, không chỉ theo năm đâu, mà cùng một năm sinh đấy, ai mà để trước cái năm đấy thì là người leader. Thường là như thế, nó cực kỳ matters luôn ấy, bởi vì họ biết là những người kém tuổi hơn sẽ nghe những người lớn tuổi hơn. Và kể cả một người mắc name có cực kỳ leadership skill, cực kỳ trưởng thành, bla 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 bla, nhưng cái không bao giờ được làm leader, không bao giờ, right? Nó có những từ như thế nữa, thế là nó define age rất là rõ, nó phải có từ mắc name ở đây, hay là ta có gì cũng không biết chắc chắn nữa. Nhưng mà ở Việt Nam thì không có chuyện đấy. Ở Mỹ đương nhiên là không rồi, ở Việt Nam thì lại càng không. Nếu mà xin lỗi, ở Mỹ càng không, ở Việt Nam thì là không, ở Việt Nam là ở giữa. Mình nghe ban nhạc như thế là ít khi mình biết, kể cả các sĩ diễn viên mình ít khi mình biết họ chính xác sinh năm bao nhiêu. You don't care about it like too much, right? But it also matters when we meet them personally. We need to know their age in order to sung ho, right? To know, like, to call them big sister or whatever. So that is, you know, culture. I'll talk about a bit language. So I do think language, because the difference in language, it can result in differences in behavior. And that would qualify language to be here, to be, you know, to be the cause of culture, right? Có những trường hợp khác thì nó vẫn là bởi vì cái văn hóa đấy value age nên là họ mới đặt những cái kính ngữ ở trong language của họ, đúng? Thì trong trường hợp này language là một symptom, thấy chưa? Nhưng vì cái kính ngữ đấy, vì những cái ABCD trong language, nó có thể thay đổi cái behavior của mình, thì nó cũng có thể là cause. Alright, so both of you are correct, but I will just leave language here, considering it's a cause. Okay, alright. Now, cô đọc một quyển sách Outlier cũng khá là nổi tiếng của Malcolm Gladwell ở trên Tiki ấy. Và ông ấy nói là tại sao hãng Korean Air là hãng rất là nổi tiếng, và nó bay của Korean Air siêu thích luôn, vì ăn đồ ăn siêu ngon. Các đồ Hàn Quốc ấy cũng không phải là ngon lắm, nhưng mà nó rất là lạ, rất là đẹp, và người ta rất là generous nữa. Cô mà đi chuyến sang Mỹ là tầm mười mấy tiếng á, là họ không phải là kiểu cho mình ăn vặt theo giờ đâu, như ở hãng khác là thỉnh thoảng cho mình một cái snack hay là một cái gói kẹo gì đấy đâu. Mà Korean Air thì khi đang ngủ tắt đèn hết rồi, có những cái cô tiếp viên không ấy cầm một rổ những cái đồ ăn vặt của Hàn Quốc ấy, xong cứ đi xong cứ mời như kiểu là bán rong ấy, cứ đi khắp cả các hàng ghế và mời các ăn đấy, có thể ăn rất sung sướng ở trên đấy. Em cũng rất thích Korean Air. Dạ, nhưng mà một đợt Korean Air ấy, có rất nhiều vụ. Một cái những cô không nhớ đến năm nào, những năm 90 mấy 2000 thì phải, Korean Air là một trong những hãng hàng không có nhiều vụ rơi máy bay nhất thế giới. Được chưa? Nào, câu hỏi là tại sao Korean Air, đúng không ạ, với tất cả mọi thứ standard quality bla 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 đều rất là tốt, thì lại có thể có nhiều vụ rơi máy bay đến như thế? Và có một lý do mà ông tác giả attribute, đấy là việc cái conversation, cái communication giữa các cái phi công với nhau ấy. Và các bạn có thể đoán, đúng không? Bây giờ các bạn có thể đoán được rồi. Đấy chính là bởi Korean Air, cái age nó quá là matters, và mình phải nghe cấp trên. Nên là khi mà có vấn đề gì xảy ra ấy, họ xem cái recording, cái gọi là cái gì mà cái recording trong máy bay gọi là cái gì nhé các bạn nhỉ? Hộp đen. Đúng không? Cái hộp đen, họ xem cái hộp đen ở trên các cái máy bay ấy. Thì họ nghe được cái conversation giữa các người đấy. Thì nếu mà như ở Mỹ họ sẽ nói là người phi công gọi là cái gì, gọi là chính là phụ, nó không nhớ tên chính xác. Anh mà lái phụ, đúng không? Anh sẽ nói là there is a gì đấy, và có một cái there is a storm coming up, hay là the plane is going to gì đấy because of gì đấy. Nó là những cái statement. Thế chứ nó là cái statement khi mà ở Mỹ. Nhưng mà ở Hàn Quốc á, bởi vì cái level of difference như bạn Bình bạn ấy nói,
nó rất là phân biệt khi bạn là cơ trưởng hay là bạn là cơ phó ấy, cô nhớ rồi, cơ trưởng hay cơ phó đúng không? Thì những anh cơ phó, anh không bao giờ dám nói cái kiểu statement. Nếu anh ấy đi take cái gì wrong ấy, anh ấy nói là is there, kiểu như là oh do you think the plane is gonna be blah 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 blah, or are you seeing a storm coming up? Tức là lúc nào nó cũng là một dạng câu hỏi và họ không dám be assertive. They do not dare to say things in a statement. Instead they say things in a suggestive kind of questions. And what happened? And so the main pilot, under evaluates, the risk. Sometimes the pilot don't care about the other pilots, junior pilots sitting next to them. They just disregard them. They're like juniors. They don't understand anything. I'm the one who's most experienced, and I'm the best. And so when they don't take serious consideration of the warning coming from their co-pilots, what happened? Together with bad weather, the plane crashed. Okay? Và nên là Korean Air sau đó đã ra một cái luật là trong buồng lái phải nói tiếng Anh. Có thể là người Hàn Quốc nhưng mà phải nói tiếng Anh. Bởi vì tiếng Anh nó làm giảm cái age matter difference ở đây. Very interesting, right? Hoặc là họ sẽ cố gắng là mix and match, không phải là 2 người Hàn Quốc, 3 người Hàn Quốc ngồi với nhau, mà sẽ là những người từ đất nước khác nhau, hoặc nếu mà cùng Hàn Quốc thì phải nói tiếng Anh. Okay, so that's something I when I read it, I think it's very interesting. Nên đây có thể thực sự hoàn toàn là suy đoán, đúng không? Mình không biết là khi đổi cơm như thế thì hay là bắt họ nói tiếng Anh thì có khác không, nhưng rõ ràng là có đỡ việc crash máy bay, đúng không? Còn có chính xác là cái đấy là causal relationship giữa language and plane crash hay không thì không ai chắc chắn được. Nhưng mà đấy là I think it's a nice explanation of things. Alright, so alright, so there's a lot of things that you define as culture. Right, so now let me put this in a more academic way. So culture is the complex whole that includes all the things that you have just discussed: knowledge, belief, art, law, morals, customs, and any other capabilities and habits. Right? Capabilities meaning your ability to do things, and habits that are acquired by humans as members of the society. Okay, so that is the definition of culture. Now there's something here like knowledge. Okay, now why is knowledge here? Ôi, tại sao kiến thức lại khác nhau giữa các nền văn hóa các em? Can someone give an example? Bởi vì nó ở đây nghĩa là đúng rồi. Mình sẽ không debate nữa. Vậy thì mình cố gắng tìm ví dụ để giải thích cái này xem. Why do you think knowledge is a part of culture? I thought knowledge is something like universal. Why is knowledge here? Các bạn? Yes. Thế nhá. Quang Anh ơi, em có... Can I answer? Yeah. I think it's related to history. History. Okay. Example? I think it's influenced from the past, like I guess it about history is will influence the country's language, the country knowledge. Okay, so we're talking about what kind of knowledge? So knowledge about the history or knowledge about what? Em nghĩ là cái kiến thức ạ. Cái lịch sử nó sẽ ảnh hưởng đến kiến thức của mỗi nước. Okay, ví dụ Việt Nam thì sao hay là nước nào thì sao? Châu? Em nghĩ là ví dụ như là Việt Nam thì trải qua một cái lịch sử nó sẽ có sự khác biệt giữa các nước. Ví dụ Việt Nam thì
có chiến tranh thì nó cũng sẽ có những cái kiến thức khác các nước khác. Kiến thức về một ví dụ. Chiến Ví dụ tranh. Nói đi. um, em hiện tại vẫn chưa nghĩ ra được. Chỉ là em cảm thấy nó có ảnh hưởng đến nhau thôi ạ. Ok. Viết việc cưa bom thì sao Châu? Em giúp bạn được không ạ? Ok ok. Em nghĩ là ý của Châu là ví dụ như là lịch sử của mỗi nước thì nó sẽ ảnh hưởng đến cách mà ví dụ như Bộ Giáo dục hoặc là chính phủ đưa ra mà dạy cho các em bé ạ. Ví dụ như là Trung Quốc thì họ được dạy là Hoàng Sa Trường Sa là của họ ngay từ những cái buổi đầu tiên đi học ấy ạ. Thì trong thâm tâm của họ luôn luôn nghĩ là Hoàng Sa Trường Sa sẽ là địa phận của Trung Quốc, nhưng mà ở Việt Nam thì Việt Nam công nhận là Hoàng Sa Trường Sa là của Việt Nam ấy, thì cái knowledge này nó dẫn đến việc là văn hóa, cái kiến thức văn hóa giữa hai nước là khác nhau về mặt địa lý. Ok rồi, được chưa? Cô đồng ý. Cái knowledge về về cái knowledge có thể là một thứ mà các em được học ngay từ bé, đúng không ạ? Và nó sẽ ảnh hưởng đến cái cả cái văn, nó bị ảnh hưởng và nó cũng ảnh hưởng ngược trở lại cái văn hóa, được chưa? Bởi cái knowledge mà mình được biết, đúng chưa? Thế nhưng mà nếu mà nói về một cái ví dụ cụ thể về việc để chứng minh nhá, việc là những văn hóa khác nhau, có những kiến thức khác nhau, thì đấy, ví dụ như là bạn Trang vừa nói, đúng không ạ, là như là Trung Quốc và Việt Nam, đúng không ạ, thì họ có những kiến thức khác nhau về địa lý, nên chưa? Bởi vì họ đến từ hai văn hóa khác nhau và hai văn hóa thường là muốn đánh nhau, đúng không ạ? Đến đất nước hai đất nước là hơi thù địch nhau một tí, thì okay, they teach different things. Okay, yes, I agree. So that is a very good explanation of this one. I also know that, kiến thức, bạn nghĩ xem cái kiến thức của phương Đông và phương Tây ấy, nhưng to hơn nữa nhé, không phải Việt Nam Trung Quốc nữa, mà là phương Đông và phương Tây đi. Các bạn có kiến thức gì khác nhau nổi trội ở đây không? Về y tế. Y tế, đúng rồi. Nào ở phương Đông thì có cái khuynh hướng là gì nhỉ? Về dùng lá với cả mấy cái kiểu herbal để chữa bệnh ấy ạ. Ok, cô nghĩ là cái herbal, tức là cái philosophy của phương Đông nó sẽ là gì nhỉ? Như kiểu là Đông y, như kiểu là nó coi một con người như là tự nhiên, là một hệ tuần hoàn, rồi cái gì đấy, nó một cái philosophy riêng. Đúng không? Còn và mình có thể chữa bệnh từ những cái cây cỏ, và chính thiên nhiên sẽ chữa lại thiên nhiên. Tức là mình là nature, mình là một phần của nature, thì hãy để nature chữa lại cái phần nature đấy. Nó sẽ tất trời sinh voi trời sinh cỏ, đúng không ạ? Có bệnh này thì sẽ có nature sẽ giúp cure được cái bệnh này. Thì là một cái phần philosophy của phương Đông. Còn phương Tây sẽ là chả philosophy gì cả. Có bệnh gì thì nghiên cứu cái chất đấy, xong rồi làm cái thuốc của cái hóa chất đấy, đúng không ạ? Maybe bởi vì họ có advanced technology, đúng chưa? Thì họ làm được cái điều đấy. So yeah, so that also be a vast difference in knowledge in terms of different culture too. So okay, let's move on. Culture. All right, now and so once we know about culture and we see that it's a very, very big definition and it could be confusing at times, so what should we do? We should study culture aspect. Okay, now we divide culture into different aspects, different parts, and then we'll look at each aspect, and that will help us understand culture a little bit better. All right, so culture, different aspect. I think we're going to talk about 4 different aspects here. So now, I think the first and foremost, or it doesn't matter which order we have, but I think it's beneficial for us to acknowledge that culture is a very comprehensive concept. Comprehensive means it includes a lot of things. All right? Maybe sometimes both symptoms and causes. Vừa nãy cô chỉ đòi là các bạn phải có cái cause, có loại symptom ra, nhưng mà rất nhiều khi họ sẽ để cả symptom vào. Như họ để cả language, cuisines, everything in the definition of culture, because it's a very comprehensive concept. All right? Because it includes almost everything. Oh no, I don't want to say everything. Everything includes everything that influences
influences the way we think, the way a person, an individual thinks and acts. Remember, there's always two parts of culture symptoms: think and act. All right? The language we speak, the clothes we wear, they are our acts. Okay? But our beauty standard, our preference in terms of food, what flavor we're seeking in terms of food. Như là ở Hàn Quốc thì ăn cay và mặn, cay và chua chẳng hạn. That is the way they think, not 100% the way they act. They choose to eat kimchi, but they think phải chua chua là mới ngon. Đồ ăn mà không có chua là rất là boring, đúng không ạ? Ăn gì mà không ăn kim chi họ cảm thấy rất là khó chịu. So that's think as well. So two parts of this, the way they think and the way they act. So you see how culture is, closely related to our subject, to consumer behavior. Right? Now, we also need to understand that although, although culture does not determine the nature or frequency of our need, but it influences the way we satisfy our need. Here, although culture does not determine our basic need. All right? Culture determines or influences the way people satisfy these needs. Có nghĩa là people or human. Khi nào cô gọi là human có nghĩa là cô đang gọi là tất cả loài người nhá. Tức là có loài người nói chung trên toàn thế giới nhá. Còn people nó sẽ là có thể đến từ nhiều văn hóa đất nước khác nhau nhé. Humans have the same or similar basic needs, but people of different culture gravitate, or it's in the word, gratify these similar needs in different ways. Now that is the key thing to take away here. All right? So, as humans, we all have similar basic needs, but the way we satisfy those needs largely influenced by our culture. So let's take an example. What kind of basic needs do we have? Các bạn, what kind of basic needs that everybody, the whole human race share? The need to Food. Bạn nào nói đấy? Em ạ. Em là ai? Không Tung hiện ạ. lên. Tung. Okay. Sao không hiện em lên? The need to eat our food, is that right? Yes. Okay. Need to what? The need to eat. And then what else? To eat, to drink. Drink. To Basic hygiene. Clothing. Basic hygiene. What else? Is that right? Shelter. We need a shelter. Có cái gì mà không làm thì chết nào? Nói trước. Eat, drink gì nữa? Thở. Shelter. Shelter, okay. Shelter chưa chết ngay đâu. Trừ khi là trời rất lạnh. Nó rất nóng, cô đồng ý nó có thể chết ngay. Được chưa? Thở động từ nó có chữ E đúng không? Cô không nhớ lắm. Anything else? Eat, drink, breathe. Nào còn thì chết ngay nữa nào. Hàng ngày em phải làm những cái gì? Mình không phải chết nào.
Sleep ạ. Sleep. Câu hỏi, sex có ở đây không? Nhật, what do you think? Hiểu trời tí nhé. I don't know. You don't know chứ? Không có sex anh có sống được không? Nhật. Em không biết ạ. Yes, I think the sex is not that important. Luân bảo là sex not that important. You can... Because it's based on everyone's personal sexual orientation, and some are just not that interested in sex. So I think that without it, some people can still survive. It's not an universal thing that we all need sex. Ok, vậy em bảo là có một số người đặc biệt đúng không? Họ không có no sexual orientation, no sexual need đúng không ạ? Thế thì cô không hỏi về họ, cô hỏi về em đi. Luân, em có phải là những số người như thế không? Yeah, I think I can still survive without sex. Thế nhưng mà em không phải là những người như thế đúng không? Em không phải là người có no sexual orientation và no sexual desire đúng không? Yes. Ok. Thế có nghĩa là nhưng mà em vẫn có thể survive được. Yes. I just think that sex is not it is still a basic need, but without it we can still survive. Okay, I agree. All right, no, thank you, Lân. Kiều, do you want to add to this conversation? Em ạ. Cho nên cô tưởng em bật mic để nói mà. Anything to add? Nếu mà nói về cái chuyện sex có quan trọng hay không ấy thì mình phải nói về cái thời gian trước khi mà con người kiểu như là thời gian dài trước mấy ngàn năm trước rồi ấy cô, thì em nghĩ là sex là một thứ quan trọng ạ. Bởi vì nó còn liên quan đến evolutionary. Thì nghĩa là bây giờ khi mình đã evolve cũng khá ổn rồi thì em nghĩ là sex không còn quan trọng nữa đúng không? Em nghĩ là nó vẫn quan trọng ạ. No, okay, thank you, okay. Nào nhìn này. Humans have basic needs. Và cô nói là humans stand for human race. What happened to human race when we don't have sex? You and I are not going to die. Luân, without sex, he can live to 100 years old. Okay. Thậm chí nếu mà có sex thì có thể Luân còn kiểu bị bệnh lây nhiễm của tình dục thì còn không sống được lâu như 100 năm ấy chứ. Đúng không ạ? Nhưng nếu mà kiểu no sex, practice abstinence, for this whole life, you can live even longer. But now, we individuals can live without sex. But what happens if everybody does not have sex? The human race is going to stop, going to die, going to go extinct. So that is called a basic need. That's the most basic need. Và nếu như các bạn nào học, và cô cũng nhắc đến rồi, Freudian ấy, bạn nào nghe đến từ Freud chưa? Chưa có cái đi mở rộng quá mức là Freud. Bạn nào nghe cái Freud chưa? Sigmund Freud. Rồi ạ. Rồi, đúng không ạ? Một ông rất nổi tiếng. Nó là Psychoanalyst. Cái gì analyst đấy, tức là ông ấy không phải là, dịch tiếng Việt là gì? Nhà phân tâm học ạ. Okay, phân tâm học. Psychoanalyst. Alright, thank you nha. Về phân tâm học đúng không ạ? Freud và ông ấy đặt rất nhiều cái stress vào sex và ông ấy cho rằng là sex là cái basic của tất cả mọi thứ, kể cả việc mà em muốn ăn á, hay là em muốn uống á, nó cũng đến từ sex. Tại sao? Vì ông nói là cái điều quan trọng nhất của một cái race, một cái giống nòi đúng không ạ, là duy trì giống nòi. Đấy là cái foremost important. Và tất cả mọi thứ mình làm bây giờ deep down rồi ultimately cũng chỉ là quan đến việc là duy trì nòi giống thôi. Bạn mặc đẹp này, hay là bạn dùng dầu gội đầu gì này, hay là bạn ăn gì hôm nay này, tất cả mọi đấy đều hướng đến việc duy trì nòi giống hết. Mình sẽ hơi dài dòng phức tạp một tí nhưng mọi người hiểu được là cái philosophy của ông ấy. Đúng không ạ? Với bạn ăn gì, mặc gì, bạn ăn gì cho nó healthy đúng không ạ? Để healthy đấy có nghĩa là bạn có thể người đẹp và attract được bạn trai, bạn gái khác đúng không? Hay là healthy bạn có thể sống lâu hơn, sức khỏe sinh sản nó healthy hơn thì sức khỏe sinh sản nó cũng tốt hơn. Thấy chưa? Và khi bạn mặc quần áo đẹp chẳng hạn cũng là để attract cái giới tính khác chẳng hạn, thì khi mà làm như thế đúng không, thì bạn sẽ attract được cái partner tốt hơn và để cho improve cái bộ gen của bạn và để cho cái thế hệ tương lai nó sẽ tốt đẹp hơn. Thế tại sao những người mà cái ông này ông nói rất là
rất là ác ý, và có rất nhiều ý trong ông này cực kỳ là controversial. Ông này là tác giả controversial nhất mà tôi từng được biết. Rất nhiều người thích và gọi ông ấy là một cái gọi là Freudian, tức là đặt tên cho những cái suy nghĩ của ông ấy là Freudian, là thành tính từ cơ. Thế chưa? Nhưng mà bên cạnh đó rất nhiều người phản đối vì nó cực kỳ nghe thời điểm hiện tại nó nghe rất là khó chịu. Ví dụ ông nói là đấy, tức là các bạn mặc đẹp hay không, tất cả chỉ đều là để đi tìm sex partner. Thế chưa? Eventually là cũng như thế, tóm lại là cũng là để cho thế hệ sau. Kể cả việc mặc váy hay mặc quần cũng thế. Ông bảo là tại sao rất nhiều những cái đất nước khác nhau, đúng không? Nhiều văn hóa khác nhau trên thế giới như thế, mà tại sao con trai lại mặc quần, con gái lại mặc váy? Theo các bạn, sao chỉ có mỗi Scotland là đàn ông mặc váy, còn đâu tất cả những văn hóa khác thì đều con gái mặc váy, con trai mặc quần? Phân biệt trai và con gái. Thế tại sao không phân biệt ngược lại? Tức là ok, Việt Nam là quần với cả váy, còn nước ngoài là váy với quần ngược lại nhau, đổi lại nhau, mà luôn luôn là nữ mặc váy, trai mặc quần. Em đồng ý với Kiều. Đúng không? Đấy, nó còn liên quan đến sinh học nữa của sinh học à? Sinh học thì có nghĩ mặc váy dễ mà, mặc váy chỉ cần tóc lên là xong. Đúng không? Quần cởi xuống khó hơn ấy. Nhưng mà con trai cần gì phải cởi quần xuống đâu cô. Ok, nhưng mà đi vệ sinh chẳng hạn đấy, mặc cái quần mà con trai mặc quần nó còn chật đi, nó còn kiểu như là cọ vào rồi khó chịu rồi các thứ ấy, đúng không bạn? Nếu mà các bạn nào thấy thế không? Nếu mà mặc váy xuống, Cô nói ấy. Em nghĩ là do yếu tố về physical, kiểu body của nam nữ thì có cái đặc điểm khác nhau, nên là nó thiết kế trang phục thì kiểu nó khác nhau ấy. nhưng cô đã bảo là mặc váy thoải mái hơn mà, tại sao không cho cả hai người mặc váy đi mà cứ bắt con trai mặc quần? Nếu mà không nghĩ con trai mặc quần khó chịu phết đấy. Bạn có thấy thế không? Ta không thấy đâu, bởi vì từ bé thế rồi mà, đã quen rồi. Thấy chưa? Thế nhưng mà anh thế thì ok, tóm lại rất nhiều lý do đúng không? Nhưng ông Freud này, ông ấy đưa ra cái giải thích là con mặc cái gì để thể hiện cái bộ phận sinh dục của cái giới đấy, và nó cũng chỉ để attract sexual partners thôi. Nói chung tôi phải enhance cái sexual feature của tôi lên bằng cách là tôi mặc váy, và đàn ông cũng enhance sexual feature của họ lên bằng cách là mặc quần ống dài, nó mà thể hiện cái sexual genitals của họ. Và đấy là cái lý giải của ông Freud. Thế nên là bởi vì gender, bởi vì sex nó similar across culture, thế nên là vì như thế nên là có một số thứ giống nhau, đúng không? Rất nhiều thứ giống nhau, mà bởi vì nó đến từ một chung cái gốc là sex. Đó là gì, là lý giải của ông ấy như thế, được chưa? Hay là tại sao lại có văn hóa là phụ nữ đánh môi son màu đỏ, còn đàn ông thì không bao giờ đánh môi son, các bạn? Cô thấy trên góc học tập ấy có một số bạn kiểu hỏi là ôi review cô Nhung dạy ABCD, còn mấy bạn EBA khóa trước vào comment là học cô Nhung xong nhớ mỗi Freud với cả sex. Mà cô chỉ nói có mỗi thế đâu, thế là cô không nói nhiều hơn đâu nhé. Thế mà các bạn ấy lại bảo thế, cô buồn lắm, phải nhớ gì khác thì mỗi thế. Cái này cô học high level philosophies, cô học đại học cô phải học high level philosophies, và philosophy đấy nó cũng nói về Freud, như là không chỉ là ông về tâm lý học đâu, mà còn là về philosophy nữa, người ta còn nhắc đến cái này. Và đấy là hồi đấy cô 18 tuổi mà năm đầu tiên đại học, cô kiểu sốc. Sorry, cô vừa mất mạng, nghe cô nói không? Nghe được rồi cô ạ. Nghe thank you em. Đấy, cô bị sốc nặng về suy nghĩ. Right. But you know, it's something interesting to know that there's not much thing that we're going to discuss further about Freudian, psychology or psychoanalysis. All right. So this, basic needs. Now, I will keep it as the most basic as possible, right? Okay. Now, so the way we gratify these similar needs. All right. So humans have basic needs, but what about, now let's talk about the need to eat. Let's look at the need to eat. You can immediately see how different. Now, Vietnamese would like to eat what pho, for example, and pho is an English word, right? You don't have to translate it. Like to eat pho for morning, for breakfast, while American, they want to eat egg, maybe, and bread.
for breakfast, right? The same need to eat, that we will want to eat different things. And even if I give you egg and bread, you will not feel satisfied, right? It will make you feel full for now, but it will not make you feel satisfied. And that's because we have different culture. The culture within, embedded in us, decide what do we do to satisfy our need. So that is, something very interesting application of culture. We understand we all have the same need, but different culture have different solutions for each of these needs. And that makes the world so colorful. That's why we need to study, because the things that people, the thing that they buy to satisfy their need, this is product, or right, product or services that people buy. And this is our focus for consumer behavior. The behavior in consumer behavior is the decision to buy. Which product to buy, and where do you decide to buy it, and how I'm going to be paid for it. So basically every decision regarding our purchase, and it is here. It's right here. And this core focus of consumer behavior is directly influenced by culture. And that's why we need to study culture. Okay? All right. So let's take a quick break, and then we get back with 3 more aspects. All right? Okay? So I'll see you in 10:05. 10 giờ 5 nhé. Right. See ya.
Okay, let's get back, guys. Quang ơi, quay trở lại chưa? Em đây ạ. Nãy đi đâu đấy? Em ăn sáng. Sao ăn ở ngay trước máy tính ấy? Em Của anh. Dạ. Em đi ăn sáng à? Vâng. À, vì ở Thanh Hóa vẫn đang mở cửa, em đang ngoái vở à? Dạ. Đúng nhỉ? Thế hôm nay không điểm danh như con anh nhá. Lần sau ăn sáng sớm hơn hoặc là mang đồ ăn sáng về nhà, thấy chưa? Vâng ạ. Okay, so let's continue with our aspects of culture. Right, so the first thing, comprehensive. Now I want to this point. No. Oh, không thể nào reverse được. Comprehensive concept. All right, number 2. Culture is not something you have, but it's something, what do you think? Right? It's not something that you are born with. So what should we say here? Culture is something that you learn. Yes. In other words, we can say culture is acquired. Okay. Now, culture is something that we acquire, we learn through times, not just, no one is born with culture. Right? So see how important it is that we're not born with it, but somehow we have to learn everything in our culture in order to be accepted by others. Such a long process, right, and complicated. But luckily, somehow, most of us, understand this concept very well and has no trouble with dealing with the culture of our own people, right? So, culture is acquired. It is not inherited. It is not inherited, all right, from your moms or dad. So, in other words, now, because humans are not born with culture, therefore, different people living in different situations, I've just called situation, it's a very, very broad word, all right, in different situations, all right, tend to have different cultures. Okay, people living in different situations tend to have different cultures. All right, it's something that we are born with, then all humans will share the same culture. Like all humans share the same basic needs. A baby or an old person need to eat and drink. That's universal. But because culture is not born with, therefore cultures are different across different people, different countries, nations, subculture. So that's the second aspect of culture. And all of this still have great marketing impact. Now, every time we study something, like, seems to be quite academic or theoretical, I will try to link to some marketing implications, if I can, or if I remember to. If I don't remember, ask me. Okay, I don't like the idea that you study this and then just for knowing. I want you to relate it to what you do. All right. So cultures are quite inherited, different cultures. Then what? Then what do you think is the implication for marketing or consumer behavior? Guys, what do you think? So for example, when putting out ads, we have to pay attention to people from different cultures because they prefer different things. Exactly. I do agree. So marketing should be culturally sensitive. All right.
What else? Anyone? More than like Em bật nhầm cô ạ. Okay. All right. Anyone? Culture sensitive? Okay, I agree. It's the most important thing, right? The key thing of today's lecture, that marketing should be culturally sensitive. What else? Yeah. Acquire. So, what can marketers do? So is it that you like? Do you mean that by teaching them something, we can actually get them to buy the product? Exactly. All right. So this is more of a advanced implication for marketing, that marketers can attempt to teach, all right, consumers, to teach culture to consumers, something that seems very weird and you may not see it before, right? But it happened. Attempt to teach culture to consumers. Now, culture is all of this: knowledge, belief, art, morals, blah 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 blah. Do you think any of this of yours that has been taught by marketers? Do you have any new knowledge, any new perception of beauty, any habits that are brought about by marketers? Do you see it? Do you see yourself? I mean, do you have a personal example? Anyone? I can recall, it's not my personal experience, but I do know that back when cereal was first invented, people were not used to eating it until they market it as something for breakfast. So people started to consume it as cereal and milk. Exactly, right? Mà nếu mà theo ví dụ của Nga, đúng không ạ? Thế thì mình đã mở lại, có nghĩa là dễ hiểu hơn đấy. Còn sẽ cho ra một lô những ví dụ khác như thế nữa. Không bao giờ nghĩ ăn cereal với các bạn và milk là buổi sáng, đúng không? Thì bây giờ mình lại nghĩ ra cái đấy. Còn mình lại làm cái đấy. Còn gì nữa? Việc ăn gạo lứt có lợi cho sức khỏe ạ? Gạo lứt có lợi cho sức khỏe thật không? Câu hỏi nếu mà như thế. Thế ok. Không phải không ạ. Tức là đấy là cái knowledge, đúng không? Nó vừa là habit vừa là knowledge, nhưng mà chỉ dừng lại ở knowledge đi. Tức là bây giờ mình có thể biết được là gạo lứt tốt sức khỏe. Đâu đó, đúng không ạ? Có thể đến từ marketers. Nhưng chắc là không biết phải marketers không nhỉ? Không phải đến từ health coach à? Tự nhiên cái xu hướng ăn gạo lứt ở đâu ra nhỉ các em nhỉ? Không nhớ nữa. Thì cái này là điểm, thế là cái aspect tiếp theo của culture đấy. Mình không nhớ nữa. Không biết. Thế nên rất là khó để lấy ví dụ, đúng không? Bởi vì mình làm như nó mình gần như là unconsciously nhiều lắm. Cái bất kể cái gì ở đây, knowledge đương nhiên rồi nhá. Được chưa? Là đến rất nhiều những cái đến thứ mình biết đến từ quảng cáo, đúng không ạ? Tại sao bạn biết được là trên mặt có dầu nhờn? Đấy không phải là học từ sinh học, nên bạn học từ những cái quảng cáo trên TV. Nhớ chưa? Sao bạn học được cái gốc tóc rồi chân tóc rồi cái gì đấy cũng là quảng cáo trên TV. Right? And that marketer's job. Okay. What else? Belief, also knowledge. It's closely related to belief. Art, beauty standard. So there's a lot of research that have looked into how beauty standard has changed and has been distorted based or because of the distorted images in the advertisements. We heard about it all the time, like
We have so skinny models and pretty and Photoshop photos of women, and then it makes it feel like, it makes it believe that, or view skinny as beautiful, and chubby, you know, or having a little bit of fat, it's ugly. It's not beauty. And that also some belief or some beauty standard that has been significantly influenced by marketers. Câu hỏi này nhé, các anh không biết là ở Ấn Độ ấy, người Việt Nam thì đa số là prefer da trắng hơn đúng không? Thế nhưng nước như Ấn Độ chẳng hạn, Ấn Độ prefer da trắng hơn hay là da bánh mật hơn hay là gì, các anh biết không? Đoán. Em đoán là da nâu ạ. Ok, đoán là nâu. Kiều. Ấn Độ thích da trắng. Ok, Kiều ở Ấn Độ thích da trắng. Ok, câu nào nói nữa không? Em nghĩ là da trắng ạ. Bạn nào bảo đấy? Không phải tên em. Ok, cô nói không? Bạn này vừa bảo là da trắng đấy. Em ạ. Em... Trang à? Vâng ạ. Ok, cảm ơn Trang. Ok, anh Trang nghĩ là da trắng. Được chưa? Nào, rồi, trước đây nhá, trước đây người Ấn Độ ấy prefer da bản địa của họ, tức họ không quan tâm quá nhiều về màu da đâu. Được chưa? Nhưng mà vài chục năm trở lại đây ấy, họ tự nhiên đổi 180 độ. Trang thích da trắng hơn. Và có vô số những cái quảng cáo ở trên Ấn Độ. Đây các bạn xem một số quảng cáo nhé. Thật sự là kinh khủng. Cái gì nhỉ? Lovely Cosmetics Indian. Cô cũng xem The Try Guys à? Cô là Try Guys đúng rồi. Sao? Cô subscribe đến video cũng xem đấy. Advertisement. Không, chắc bỏ từ Lovely cái gì nhỉ? Cosmetic Whitening. Có khi YouTube nó cũng cấm rồi, mê đấy. Whitening. Được, không có nữa rồi này. Sao thế nhỉ? Đây cái video rất đáng tiếc đấy. Không có để show cho các bạn là một cái bad case của Ấn Độ. Đây nó sẽ theo kiểu là có một cô kiểu như là ngồi ở trong nhà và bật cái người ta nhìn cái quay hình ảnh cái quạt trần, quay nhìn rất là cái cô cần quay chậm lắm, thì một sự rất là chán nản ấy. Và ông bố cô cũng kiểu ngồi thở dài. Và cô con gái, thế do đó thì kiểu cô cũng kiểu nhìn vào gương là thấy không hài lòng về mình, và cô không biết là nhiều lòng gì nhá, cô không hiểu tại sao không hài lòng. Thế là lúc sau thấy cô bắt đầu dùng sản phẩm đấy, rồi thấy là trắng da, xinh da, tự tin hơn, xong rồi được đi làm tiếp viên hàng không hay sao, xong rồi được lấy chồng rất là giàu. Và trong cái đám cưới đấy thì chỉ như là bố rất là happy và hài lòng với cô gái ấy. Đấy, cái kiểu đấy. Được chưa? Nó thật là kinh khủng. Okay, but then you know, Indians, they start to think about value white skin. Now, tại sao lại value white skin? Đây là một result của hành động của marketers, nhưng nó cũng không hẳn là marketers của những cái công ty bán kem, bán mỹ phẩm đâu, mà của ai em biết đâu. Điều gì xảy ra ở Ấn Độ mà làm cho họ tự nhiên thích da trắng ấy các em? Có đoán được không? Mấy chục năm trước có một hiện tượng xảy ra ở Ấn Độ, cũng đồng thời xảy ra ở Việt Nam, mà nó làm thay đổi hẳn cái perception of beauty của người Ấn Độ. Em nghĩ chắc là xem phim. Xem phim gì không? Xem phim Hàn. Phim Hàn à? Làn sóng hai luôn. Đúng rồi, đấy chính là phim Hàn Quốc. Nên chưa? Vậy nó không nói là marketers, nó có thể là marketers của cái phim đấy, nó cũng có thể là anything, right? Culture can be taught. Đấy là cái it's acquired. Đấy là cái aspect that we need to study here, that we need to remember, right? Vậy nó thay đổi hoàn toàn. Một cái phần rất quan trọng của culture là beauty standard của người Ấn Độ. Bây giờ họ muốn mặt nhỏ như thế, họ muốn, thậm chí trước đây hồi còn bé ở Việt Nam ấy, ai mà mắc một mí ấy,
thì là xấu ấy, kiểu bố mẹ của con mắc một mí kiểu buồn ấy, tại sao ôi sao lại mắc một mí thế này nọ kia. Nhưng bây giờ những cái mắc một mí ấy, thì đàn ấm một mí đúng không ạ, lại được khen ấy, lại bảo ôi dồi giống Hàn Quốc thế, là ở Việt Nam giống Hàn Quốc thế, có nghĩa là một lời khen. Chị, mình nghĩ là mắc một mí chả sao cả, cũng vẫn xinh vẫn hấp dẫn đúng không ạ, thậm chí con trai mắc một mí còn có một sự hấp dẫn riêng, và cái sự hấp dẫn riêng đấy có nghĩa là mình được trained, mình được acquired qua phim Hàn Quốc. Okay, so that's something about culture, a little about culture, right? So you as marketers definitely can attempt to teach culture to consumers, and once you're able to change culture to in a direction that is beneficial to you, you can make a lot of money, right? Now, so two sides of marketing here. One is you should learn it. Marketers should learn culture and be sensitive of culture. But at the same time, marketers should understand that they have the power to teach a culture, to change a culture, right? And know what you have, know what you should do, and then do things accordingly. All right. So number 3. A third aspect of culture is that culture is ambiguous. Có nghĩa là mơ hồ. Ambiguous in a way that it seldom or rarely provides detailed prescription. Rarely provides detailed prescription for appropriate behavior. Okay, appropriate behavior. Right. There's no such thing as have to through time by interacting with people that we know that this and these and those are not appropriate. All right. So what does cultural then provide? It does not provide appropriate prescription, but culture only specify the boundaries. The boundaries within which that most people are expected to act, within which most individuals are expected to behave. All right. Now that I sometimes think to behave, expected to think and behave. Right? Think and behave. And so this is another interesting part of culture. There's no such thing as this is right, this is wrong. But instead, culture provides us with vast, very big boundaries. So we are all acting within that big boundaries. Right. So again, it's very interesting to see, to understand, or to know why most of us can recognize the boundaries. Most of us knows that nói này là hơi quá rồi, thôi chết rồi, mình đùa này là bạn ấy cảm thấy hơi nhạy cảm rồi, đúng không ạ? Mình có thể sometimes mình cũng có thể đi ra hơi khỏi cái boundary đấy, nhưng mà sometimes mình cũng hiểu được, nhưng mà mình hiểu được là thôi chết rồi, hình như bị như thế, đa số như thế, đúng không? Có bạn nào có một cái accident nào mà các bạn cảm thấy các bạn hơi đi quá boundary không? Và nhận được flag và nhận được backfire, và những người khác cảm thấy khó chịu hay là gì không? Hay nhận được bad feedback không? Với là các bạn của mình hay với bố mẹ của mình chẳng hạn. Yes, with my best friend. Có. Ok, các bạn nào muốn share là như nào không? Nếu bạn không cảm thấy ngại để chia sẻ. Anyone wants to share? Actually, it's just because I joke about one of his hobbies. Usually we joke about it, but that time I was a little over,
but I didn't recognize that I was over, so I keep joking, and he was mad. That was one of my most regrettable moments in my life. Okay. But no, but that's more of a personal thing, right? Actually là bởi vì cái phần đấy nó giống như kiểu một cái belief của bạn ấy, cho nên là mà bọn em có những cái belief khác nhau, hiểu. Em nghĩ là nó cũng sẽ khá là relate to culture. Okay, okay. No, thank you Ngọc. Đó, right. Any others have examples? Thấy trên động vào belief của nhau là vấn đề đúng không? Động vào gì nữa nào? Còn cái gì nữa? Mấy bạn bảo yes mà. Are you comfortable sharing? Anyone? Comfortable sharing? No? No one? I think it will be a very interesting story to share. Now, I do that all the time. Bởi vì cô rất nửa mùa ấy. Kiểu như là cô ở Việt Nam đúng không? Nhưng mà cô cũng có thời gian ở Mỹ rồi, ít thôi. Nhưng mà bây giờ cô vẫn rất là thích cái văn hóa Mỹ. Cô vẫn xem YouTube của cô chẳng hạn thì toàn những thứ liên quan đến Mỹ, gọi là The Try Guys ấy. Nó rất là American ấy. Thế nhưng mà bản chất là vẫn là Việt Nam đúng không? Nên là rất là loạn xì ngậu, và nhiều khi cô cũng không biết là mình đang ở cái boundary nào, cái mixed culture hay là American culture. Đúng như thế, tương tự như thế với những người mà đi du học về giống như cô, cũng như ở khoa cô có một thầy, thầy trẻ bằng cô, cái có 1 tuổi, và nói chung là cũng khá là thân, và thầy cũng đi du học Mỹ cũng 6-7 năm y hệt như cô, nhưng 2-3 khác nhau như cô vừa nói. Thế mà rất là thân, thế là cô nói chuyện rồi đùa cợt rồi tất cả mọi thứ. Thế có một lần cô ngồi cạnh thầy ấy, xong rồi thầy nói cái gì buồn cười ấy, thế là cô kiểu vừa cười và cô vừa đập một phát vào đùi thầy. Thế thấy kiểu sốc, sao cô lại là hành động này, rất là sexual assault rồi sexual harassment rồi các kiểu. Là cô bảo khiếp ơi, thế là kiểu như mọi người một cạnh cô, mấy chị một cạnh cô bảo là thầy đánh đá thế làm gì mà sexual harassment thế này kia, nhưng mà thấy kiểu như là rất serious, là ôi cái này kiểu như là thật sự là không thể được cross boundary, có thể đùa cợt đến mấy cũng không thể nào làm như thế được. Nên là cô cảm thấy cô thật là xấu hổ, đúng không? Nghĩ lại vẫn thấy siêu xấu hổ là mình làm như thế. Mà cũng đấy, tôi cũng không biết, mà thầy tôi nghĩ là thầy có một cái standard liên quan kiểu như là nó American hơn một chút. Thầy nghĩ như thế, còn ở Việt Nam có thể mình sẽ thoải mái hơn trong cái việc động chạm cơ thể, còn ở Mỹ thì không, họ rất là strict trong cái chuyện đấy, đúng không? So, mà đấy chắc không phải là trong nam với nữ đâu, cái nam hay là nữ cũng thế, đồng giới họ cũng không làm như thế, họ cũng rất tôn trọng cái distance, cái personal distance, cái physical distance giữa hai người ấy. So learn something in a hard way. See, I'm living my life for so many decades now, still learn and adapt, right? And so if you stumble across the boundaries, that's fine. Okay, you live and you learn. Nothing to be too depressed for a long time. So the boundaries here, the boundaries that we are talking about here, there's another name for it. These boundaries are called, các bạn là cái gì? Bắt đầu với chữ N. Này nghe rất quen luôn. Cái giới hạn. Trong đó người ta được act, những cái expectation they should act, and that is called something called norms. Yeah. Thank you. Mình nghe từ cultural norm nhiều rồi đúng không ạ? Không biết norm chính xác là cái gì, thì norm là những cái boundaries như thế này. Okay, so norm, now nếu thích định nghĩa hơn nữa nhé, norm are simply rules. Alright, norms are simply rules that specify what we should do in a certain behavior, specify what we should do or not do in specific situations. In specific situations. All right. And these norms, come from cultural values. And I bring another concept. Norms usually are derived from cultural value. Ooh, right. Now, what is cultural value? What do you think?
What do you think is cultural value? Let's talk about it later, okay? We'll have a section on cultural value and we may save it for later. But norms are derived from the value the thing that we value in a society. And so what happens? A violation of norms. Của em đùa quá, hơi quá, còn cô thì đánh vào đùi người ta, đúng không ạ? Violation of norms result in disapproval, maybe even sanction, bị phạt gì đó, or punishment. Okay, punishment. Như ở nước ngoài họ nghĩ là đấy, như ở Mỹ chẳng hạn, nếu mà cô làm thế chẳng hạn thì cô có thể bị kiện sexual harassment và cô có thể sẽ có tiền án nhất định, sẽ ghi vào record mãi mãi là đã từng có những hành động sexual harassment ở chốn công sở. Đáng sợ không? Okay. Hay như có cấp 3 lớp 11, 12 ở Mỹ, qua trường quốc tế có những bạn Hàn Quốc ấy. Hàn Quốc có văn hóa đánh nhau, nhưng nó không phải là đánh nhau theo kiểu là đánh nhau fighting, mà như kiểu là hay kiểu ghi đầu, quàng tay cổ nhau xong ghi đầu xuống hoặc đánh vào đầu xong các kiểu tức nó là một sự thân thiết giữa hội con trai với nhau ấy. Và rất nhiều bạn đã bị detention, bị punishment và bị dọa đuổi học hoặc là on probation bởi vì cứ đánh cái kiểu đấy. Nhưng mà Hàn Quốc thì là chuyện bình thường, đúng không? But in American culture, not normal, and you can get punishment or sanctioned for that. So that's something that to consider, right? Okay. Now, finally, the fourth aspect of culture. Now, the fourth aspect of culture that is kind of consistent with all the three, that people or culture influence, cultural influences are a lot of time not aware of by people. Okay, mình đã nói này ở đằng trước rồi, đúng không? So we think or feel the way we think or do, not feel, sorry, the way we think or do every day seems to be something quite natural, and every day seems to be something quite natural and right. And natural and right. Now, this is the cultural influence. This is where culture comes into play. We do it without being aware of it. Okay, and that's a lot of time. And that's why also Vietnamese or people tend to underestimate culture. Although it's so important, it influences our everyday life, but we don't see them. We don't really visualize and tangibilize them. Instead, it's something that we do naturally. So it could be dangerous. It could be dangerous in a way that marketers can manipulate. Okay, marketers can manipulate, cultural influences. Marketer can manipulate such influences on us. Tại sao dùng từ manipulate? Manipulate là khi mà mình đang làm một cái gì đó theo ý của người ta, đúng không ạ? Mà mình không biết, mình đang không nhận ra điều đấy thì gọi là manipulate. Giống như culture, mình đang làm theo cái đó, mình đang học theo cái culture mà được dạy bởi marketers mà mình cũng không hề nhận ra. Tự nhiên thấy ăn cereal và sữa thấy ngon, hay là chấm bánh Oreo với sữa thấy ngon hơn là ăn Oreo không? Thế nhưng mà đấy là something they teach us, something marketers teach us, and we do it naturally, we do it as right, the right things to do. Okay, so sometimes they, because of marketers manipulating such influences, it transforms our knowledge, our belief in everything in a way that may not be the best for us. So marketers can transform
or alter, okay, people's the way, transform the way people think and act in a way that may not be the most the most desirable or beneficial to each person. All right, may not be at all. So a lot of things that marketers teach us, a lot of things that we believe in are not good for us. Not good for us. Examples? Nào, Coca-Cola đang cố gắng dạy mình cái culture mới là gì, các em biết không? Pepsi cũng thế. Đã cố gắng dạy người Việt Nam mới culture là gì? Anyone? Em nghĩ là tái chế ạ. Okay. Rồi. Tình cờ em nói thế. Cô cũng làm với Coca-Cola dự án gần đây nhất, thì là tuần trước. Is that right? Ở đấy. Đây. Wait. Và họ cũng nói rất nhiều về việc tái chế. Ví dụ download. Đây. Cái này confidential nhé. Các bạn đừng chụp ảnh màn hình nhé. Không biết là sẽ recording nhưng mà sẽ giữ lại ở đây thôi nhé. Đây, phát triển bền vững, bài kiểm tra mức độ tiếp nhận thông điệp người Việt Nam. Và Coca-Cola nó đang muốn đẩy mạnh hoạt động CSR của nó, hoạt động vì xã hội ấy. Thì nó đang muốn làm một số điều, nhưng mà nó không chắc là người Việt Nam có hiểu được cái ý nghĩa của cái việc của nó làm hay không. Thế nó đi testing cái điều đấy. Đây, ví dụ như là đây, vì một thế giới không rác thải. Đấy là ý của em là tái chế đúng không? Chính xác nó là tái chế. Như này. Và nó hỏi thì là người Việt Nam có hiểu không? Nếu mà nó nói như này thì mình có hiểu không? Và có rất nhiều người Việt Nam, người trẻ thì họ hiểu nhưng mà họ cũng vẫn nghi ngờ. Còn người lớn tuổi hơn thì tức là người trung niên trở lên thì họ lại không hiểu lắm. Đó, hay là một hoạt động khác, là một ví dụ nhé. Thứ hai là nguồn nước. Coca-Cola bảo là ngoài việc là giảm rác thải, tôi cũng đang bảo vệ nguồn nước cho rất nhiều cộng đồng, đặc biệt là những cái cộng đồng mà bị thiếu nước sạch. Đây, ví dụ ở đây Coca-Cola này nó có cái chỗ bể nước, rồi nó có cung cấp đây, họ cung cấp cho người ta những cái cách để lọc nước, máy lọc nước các thứ rồi máy bơm nước để ở những cái vùng xa xôi hẻo lánh ấy, để họ có thể có tiếp cận được với nước sạch. Thế Coca-Cola bảo là tôi lấy nước các bạn đi bao nhiêu tôi sẽ trả lại tự nhiên bấy nhiêu. Thì tức là tôi sẽ basically tôi sẽ xử lý rác thải, tôi sẽ xử lý cái nước thải ấy, để cho nó trở nên sạch và bạn có thể sử dụng được nó, chứ không phải là mình uống, họ lấy nước sạch đúng không, mình uống cola vào bụng, mình thải ra nước tè và nó là nước thải, xong rồi và sẽ không bao giờ dùng lại được nữa, được chưa? Thì như Coca-Cola là nếu họ bán cho mình 1 lít nước và mình thải ra 1 lít nước, thì cái 1 lít nước thải đấy nó sẽ giúp mình lọc để trở lại thành nước sạch để tái sử dụng. Thì là concept của Coca-Cola. Và ok, và người ta cũng không hiểu. Nói lại là người Việt Nam không hiểu lắm. Thành ra là không biết là họ có tiếp tục cái chiến lược CSR hay không, hay là họ thay đổi nó. Nhưng mà đúng, một cái rác thải là một cách, đúng chưa? Nhưng mà cô đang muốn nói đến cái khác cơ. Nó gần gũi hơn mà mình nhìn thấy trong quảng cáo ấy. Trong quảng cáo hiện nay, hay là cái slogan của Coca-Cola và Pepsi ấy, nó đang dạy mình là em thấy là có câu slogan là hãy tái chế tôi của Coca-Cola. Đúng, chính xác, đấy là dạy mình tái chế và đây là một việc tốt. Nhưng mà muốn nói một cái ví dụ mà nó dạy mình một cái gì đó mà nó không tốt ấy. Ăn cơm uống Coca-Cola. Chính xác. Nó sẽ ghi là ngon hơn khi cái gì trong bữa ăn hay cái gì đấy nhỉ? Cái slogan là gì nhỉ? Together taste better. Đấy. Taste better rồi tiếng Việt là tức là khi bạn ăn cơm, bạn uống cola thì bạn sẽ thấy ăn ngon hơn ấy. Kiểu như là món nướng rồi cái gì thì thịt nướng thì rất là ngon đúng không? Cũng có thể nên ngon hơn, đã hơn khi uống cola.
Các bạn có thấy thế không? Chính các bạn có thấy là nếu mà ăn đồ nướng hay ăn gì đấy mà uống Coca-Cola vào sẽ ngon hơn không? Có. Em không uống Coca-Cola. Các bạn có, các bạn là không uống là bình thường. Thế nhưng mà không uống Coca-Cola, các bạn uống gì? Uống nước lọc đá. Em uống lọc đá. Trà đá 3.000 cô ạ. Trà đá, ok. Nhưng mà nhiều khi mình vào cái cửa hàng đồ nướng chẳng hạn ý, mình không có nước trà đá chẳng hạn thì các bạn uống gì? Rượu ạ. Chuẩn. Đúng rồi nhá. Các bạn nhìn này, cái văn hóa Hàn Quốc ấy sẽ là gì? Uống mấy gì các em? Soju ạ. Soju. Cô thấy cái soju đấy, cô thấy cái sự Hàn Quốc cần phải làm một điều gì đó. Chính phủ Hàn Quốc ấy, chính phủ Hàn Quốc không thể để thả lỏng mãi như thế được. Tất cả các bộ phim đúng không ạ, đều sẽ có cảnh là ăn và uống rượu. Cảm giác uống rượu như là một cái phần văn hóa không thể thiếu được của người Hàn Quốc ấy. Và có thể nó đang bị gọi là nói quá lên ở trong các bộ phim. Rất có thể như thế. Thế nhưng mà những người trẻ nhận được cái thông điệp somehow nó unconsciously, họ nhận được cái thông điệp là nếu mà buồn thì đi uống rượu, nếu thất tình đi uống rượu, nếu mà được có ai thăng chức thì đi uống rượu, tất cả mọi thứ đi uống rượu, ở nhà ăn nhì cũng có một cốc rượu, đúng chưa? Nó đấy là một cái mà người ta đang teach đấy, cái soju, những cái hãng soju họ đang teach consumers là tất cả mọi thứ cần phải có soju hết, và nó sẽ làm tăng cái alcohol consumption lên, tăng tất cả mọi thứ xấu xa của mấy cái xã hội, đúng không ạ? Nhưng mà uống theo kiểu ít thì đó, nhưng mà bạn đã nhìn thấy có rất nhiều trong phim, có rất nhiều người uống đến mức say, kiểu như là một đống chai soju xếp trên bàn chưa? Nó quá phổ biến, hoặc là việc một người say xỉn ở Hàn Quốc rồi ABCD, nó quá nhiều ấy, mà họ thấy là đấy là norm ở Hàn Quốc, nếu mà người say rượu đi ngoài đường là norm, chả sao cả. Còn Việt Nam thì may là mình chưa bị như thế, và mình vẫn thấy là bây giờ bạn đi ra đường thấy ai say rượu thì thật là kỳ lạ và ai cũng nhìn, đúng không? Thế nhưng mà cô xem phim Hàn Quốc, cô nhận được một cái idea, một thông điệp là nếu mà ở Hàn Quốc say xỉn ngoài đường nó linh tinh các thứ thì người ta thấy bình thường, mà say chấm hết. Và đây là một điều rất nguy hiểm, và em cố tạo ra một cái norm như thế cực kỳ nguy hiểm. Alright, so see, marketers can hurt us. They can teach us something like interesting, something like good. Như Aquafina nói là bẩn có thể là nước thì bạn nên uống nhiều nước. Ok, that's good. Mỗi tội là nếu mà nước đến từ chai nhựa nó cũng không tốt lắm. But you know, at least it's not harmful to our health. But a lot of time they're convincing us in buying things that we actually don't need. So that has a lot of environmental impact. We talked about it earlier. And then you know, it's not even healthy for ourselves. Coca-Cola, it's not healthy at all. Nó chả cái gì cả, chỉ có nước, phẩm màu, đường, và có thể là đường hóa học. Nếu bạn chọn zero, Coca-Cola zero, không có gì tốt đẹp đến với Coca-Cola cả, right? Và carbon, khí, có một cái khí là khí gì, khí bạn ợ ra hiểu không? Là khí carbonic à? Ok, CO2, ok, carbonic. Nó và nhiều khi uống cái đấy còn không tốt cho dạ dày nữa, cái khí đấy nó không tốt cho dạ dày. So why you drink it? Don't. Đúng không ạ? Nhưng thực sự bây giờ cô đang đi ăn gì đấy, cô nghĩ là có gì đó ngọt ngọt mà có ga uống vào mát mát thì cũng thấy rất là đã ấy. Và cái từ đã đấy là cô học từ Coca-Cola và Pepsi đấy, họ cho cô cái từ đấy mà, họ nhét cái đấy vào đầu cô mà. Right? So see how you are, influenced by marketers. You have to be very careful, otherwise just you become the victim. Okay. All right. So now let's talk about cultural values. Now here I have wait, where is it? I have a graph I want to show you. Snapshot. Okay. All right. With cultural values, you see, consumption patterns are what we're interested in, right? What people consume, and then what people consume are not, cái này nhìn như có vẻ là chỉ influence bởi hai cái này, nhưng không phải đó nhá. Nó là rất nhiều cái khác, nhưng mình đang nhìn vào cultural thì nó sẽ là cái này. Now, consumer patterns are influenced by norms that we talk about, or sanctions. Norms is like what is right, what's appropriate, what's not and should not do, and sanctions are punishment for not following the norms. Vậy họ không chỉ nói bạn biết phải làm gì, mà họ còn phạt bạn nếu bạn làm sai. Được chưa? Để trong văn hóa, họ là văn hóa nhá, không phải là marketer. Right. So together these two
reinforce this behavior, this consumption patterns. All right. And we also need to look at cultural value. Cultural value is where norms and functions derive from. All right. So what is cultural values? Cultural values are basically the sources of cultural norms. Nhắc lại nhá. Should or should not do. What we should or should not do. All right. And sanctions. The kind of disapproval you get from violating the norms. All right. And so our next topic will be about cultural values. All right. Đấy, không biết là rất nhiều bạn đã từng học về culture và từng nghe rất nhiều những cái từ hay cái gì đấy về culture, về norm, the value, the belief, các thứ, nhưng mà có thể không rõ được là nó đang ở đâu, where it goes và nó sắp xếp với nhau như thế nào. So hopefully this chapter will help you structure all of your knowledge so far about culture. Okay. So with cultural values here, in another way, cultural values are widely held beliefs. Beliefs are widely held beliefs that affirm what is desirable and what is not. What is desirable? Okay, and as we look at from this chart, these values affect cultural norms. This value affect the norms in a number of situations. Okay. What should we value? Now there are tons of value. Bây giờ sẽ khó hơn nhé. Bạn nào cho cô một số ví dụ về những cái cultural value mà các bạn biết không? Có thể liệt kê ví dụ nó được không? Ở Việt Nam ấy, cultural value người Việt Nam là gì? Ok, cứ nói linh tinh đi, có thể là sai đấy. Chào người già. Chào người già. Ok, chào người già đấy là một cái đấy chính là sự gọi là age, đúng không ạ? Đấy là sự, nếu mà nó là người già, có nghĩa là nó nói đến cái sự tuổi tác, người hơn tuổi, người tôn trọng người hơn tuổi, đúng không ạ? Đấy, ok, thì nó là một cái value. Gì nữa? Patriotism. Lòng yêu nước. Ok, đúng, cũng là một value. Anything else? Thì có hiếu với cha mẹ cũng là một value. Ok, đúng. Hiếu, nó có bạn tên là Hiếu Thảo lớp mình đúng không? Hiếu Thảo của em có đây không? Em có ạ. Okay. Em nghĩ là Việt Nam có value gì nữa Thảo? Kiểu mời cơm trước bữa ăn thì có tính là value không hả cô? Mà tại sao mình phải mời cơm trước bữa ăn? Cái value đằng sau nó là gì? Kiểu tôn trọng mọi người ạ. Ok, tôn trọng người lớn tuổi đúng không? Vâng. Đúng không? Thì nó vẫn là cái age, cái respect to people who are older than us. Rồi, ok. Tóm lại các bạn cũng nghĩ các bạn nói cũng khá là đúng. Các cái values chưa ạ? Nhưng mà đây mình có thể liệt kê ra nó. Ok, cũng được. Cô có thể dễ kiểu liệt kê. Nhưng mà có một cái để dễ học hơn. Đấy là we mostly define the values into three general categories. All right, and these are one, other oriented values, and then
we say self-oriented values, and number 3, it's environment-oriented values. All different values, and we can divide them into 3 main types. All right, and I think I'll spend most of the time talking about self and other, because this one, it's a bit difficult to understand, and I don't need you to well, I'll talk about it, and then you'll decide. All right, so other-oriented values, now what are they? So we talk about the relationship between me and people around me. So that's something các bạn nói là kính trên nhường dưới, đúng không ạ? Tôn trọng người già, đúng không ạ? That's something coming from other-oriented values, right? Because from us to older people, how we act. And so value, these reflects a society view of the appropriate behavior or relationship between who? Between me and the other, or between the self and the others. And that is called other-oriented value. Nhưng mà thôi, cô không muốn dùng từ other bởi vì là không thích dùng một từ để giải thích chính từ đấy. Between the self and between the, đổi lại nhé, individual and other members and the members of the group which the individual belong to. Other-oriented values reflects a society's view of the appropriate relationships between individuals and the members of the group within that society or which the individual belongs to. This is called other-oriented values. And we'll give examples in a little bit, okay? So what about self-oriented values? About us? Okay, so that reflect the objectives and approaches to life. So the way we live our life, that an individual finds desirable. Mình nãy các bạn rất ít ai lấy ví dụ về self-oriented value. Nào, các bạn nghĩ self-oriented value ví dụ là gì? Các bạn? Vậy các bạn thế nào thì là, đa số người Việt Nam thế nào thì là tốt, cuộc sống thế nào thì họ đánh giá là anh này thành công, cô này thành công, cô này có một cuộc sống happy. Có một công việc với một mức lương ổn định. Ok nào, đúng không? Chúng ta value gì? Các bạn chúng ta value gì trong câu nói của em? Stable finance. Đúng rồi, stability. Được. Nào các em ở Mỹ có value stability không? Ở Mỹ có value stability không? Hay là họ thoải mái nhảy việc? Và không ai đánh giá một người nhảy việc nhiều là một người thất bại cả. Như nào các em? Không biết, ok. Ở Mỹ thì không. Đúng chưa? Việc mà em vừa mới làm một công ty mới, thậm chí là em apply một công ty mới chỉ để deal một cái mức lương với họ. Bây giờ em làm rất giỏi đúng không? Em apply vào Amazon chẳng hạn, em deal một mức lương với họ và họ cho em là 100.000 đô một năm đi. Và em có thể ok, em không phải nhận công việc đấy mà em sẽ dùng cái 100.000 đô đấy để em đi deal một cái mức lương với công ty khác. Ví dụ như là Google, em bảo đây, tôi làm một cái chức vụ tương tự ở trong Amazon, họ offer tôi 100.000, nên nếu mà tôi làm ở Google thì tôi sẽ phải nhận hơn như thế, tức là 120.000 đô một năm chẳng hạn. Và họ liên tục như thế, liên tục chuyển với một cái việc là họ sẽ dùng cái lương hiện tại để deal với cái mức lương trong tương lai, và hy vọng sẽ tăng dần lên. Và là chuyện rất bình thường trong cái công việc, trong cái job.
market ở Mỹ. Còn ở Việt Nam thì không như thế, nó ít khi người ta có cái sự gọi là chủ đích làm ở đây để dùng cái mức lương đấy để đi mặc cả với những công ty khác, đúng chưa? Thế đấy là một loại stability. Còn gì nữa không ở Việt Nam? Self-oriented values. What do you think? Hay là cách cư xử với một người thì nên như nào nhỉ? Mình thế nào một người mình chỉ cần nhìn thôi, mình nhìn thấy một người, ok, mình nhìn thấy một người đứng nói chuyện chẳng hạn ở trên sân khấu, hay là một cô giáo, một thầy giáo chẳng hạn, thế nào thì mình nghĩ là kiểu như là người này là một người đáng để tôn trọng, hay là đáng để mình ngưỡng mộ chẳng hạn, thì có cái gì ở cái người đấy? Charisma. Đúng rồi, nào, charisma đúng không? Sự charisma của cái người đấy, và mỗi một nền văn hóa khác nhau thì nó sẽ có định nghĩa cái sự charisma này khác nhau, đúng chưa? Nhưng chúng ta ở Ấn Độ sẽ không định nghĩa một phụ nữ rất là tự tin rồi cười hở hết tất cả cái răng ra, đúng không ạ, là charismatic đâu. Họ nghĩ là một người reserved, một người kiểu như là nhìn xuống, là không nhìn thẳng vào mắt người khác, thì đấy mới là một người charismatic. Who knows? Đúng không? So yes, that would be some self-oriented value. In Vietnam, Vietnam also something that we cannot ignore. I can ignore is non-confrontational. Maybe not in Vietnam, but in Hanoi. Hanoi is a very non-confrontational, which means that you will not confront people for something that they did wrong, or something that you are not happy with, right? We tend to be passive aggressive about it. Gần đây các bạn có xem cái post ở trên các học tập gì không? Mà bạn nhắn tin Zalo thì mà bị mất nhóm hay là cái gì, học lịch sử đảng hay gì đấy? Bạn nhìn cái đấy không? Không ạ. Không ạ. Đó. Thế tôi bảo là các chị thì cái gì passive aggressive, còn em thì aggressive cái gì đấy. Anyway, now, yeah, I think in Vietnam we tend to be more passive aggressive, đúng không? Ở trên lớp bạn không nói gì là rất nice, nhưng mà khi mà nói chuyện với các bạn của bạn hay nói chuyện bố mẹ của bạn sẽ cảm thấy là eo hôm nay thật là kinh khủng, này học chán lắm, hôm nay nhìn thế này thế kia, hay là ôi bạn này toàn trả lời những câu hỏi này kia thật là bla bla bla, bạn có thể nhận xét rất là mean, nhưng mà bạn sẽ không làm được đấy ở trên lớp. Đấy gọi là passive aggressive, không làm được với những người khác họ không thân, và đấy là văn hóa của Việt Nam. Ok, do you agree? Bạn có agree không? Yes. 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 Okay. All right. So, next, environment-oriented values. Now, these prescribe a society's relationship to its economic and technical, as well as physical environment. Cái này là cái mơ hồ nhất. Alright, nhưng thì mình sẽ nói như nào bây giờ để cho nó không mơ hồ nhé. I also need to borrow something from the book. Where is it? This one? Okay. See, everything is from the book. Go very close with the book, so you can also go there, do something you feel like you don't understand. Okay. Now, this will be the last thing that we discussed today. All right. So, in studying a culture, what do you study? Most of the time, we study cultural values, and then we study the influence of this value to the way people act and think. So, look at cultural values. They usually divide into three, aspects or three categories. And let's look at the first one, self-oriented value. Các bạn nhìn thấy rõ không? Có. Here, self-oriented value. Now, what are they? Look, active, passive. All right, you understand. Sensual gratification or abstinence. Ooh, all right. So, like, is this acceptable to enjoy pleasures in many things, like in food, in sex, what do you think in drink? Or it is not acceptable. Nào bạn thấy nghe thấy lạ đúng không?
Các bạn có văn hóa nào mà cảm thấy là nó không acceptable để enjoy những cái này? Abstinence có nghĩa là đây. Từ abstinence có nghĩa là từ không làm gì cả, không gọi là không chủ động đi tìm pleasure. Abstinence. Ui, vừa tra là abstinence Hindi rồi. Abstinence sự tiết chế, sự kiêng khem, khổ hạnh. Ok. Nào, văn hóa nào các em? Thì khi mà mình đang kiểu pleasure seeking là mình sai. What? You think? Những văn hóa bị ảnh hưởng seriously bởi đạo Phật thì sao các em? Nào, triết học của đạo Phật là gì? Có pleasure seeking hay không? Không à. Không. Mà Phật có nghĩa là gì các em? Người nào mà đã là tu thành chính quả có nghĩa là người ta đạt được đến trạng thái gì? No pleasure. Là gì? Ai mà có ông sư nào cũng ngồi tu ấy thì trong đến lúc đấy ông ấy thành Phật đi thì ông ra được trạng thái gì đây? Trạng thái là không cần ăn, không cần uống, đúng không? Xong rồi không cảm thấy bất kỳ cái cảm giác hỉ nộ ái ố gì cuộc đời cả. Thì đấy là ông Phật đấy. Mình chưa, nhưng tất nhiên là nó khó lắm, cũng không hiểu về đạo, không hiểu Phật giáo hết. Cô hiểu cho cái điều cô vừa nói là đúng. Nhưng mà mình theo đạo không có nghĩa là mình không được phép cảm thấy thương cảm cho người khác chẳng hạn. Đấy là một cái điều rất là sai, đúng không? Nhưng mà đúng là những người Phật là sẽ là những người như thế, họ không cảm thấy gì hết đâu. Thấy chưa? Thì gọi là vô thường ấy. Thấy chưa? Thế nên là trong một số nền văn hóa như kiểu là ở Brunei chẳng hạn, bạn nào đến Brunei, có một em của cô, em họ cô định đi Brunei và em bảo cô bảo là nó thích, nó buồn cười lắm. Myanmar, xin lỗi, khỏi Brunei, Myanmar. Ở Myanmar thì nó giống như là Việt Nam, mẹ ấy bảo là giống như Việt Nam thời bao cấp ấy, tất cả mọi thứ đều rất là kiểu như là ở cái mức độ rất là sơ khai ấy. Dựa bởi vì họ cũng không có nhu cầu hiện đại hóa, công nghiệp hóa, họ không có nhu cầu là phải đi làm cho cuộc sống trên tốt hơn và giàu hơn. Cứ đến buổi trưa là buổi tối đến giờ ăn ấy, các nhà sư đấy sẽ ra ngồi ngoài đường và cầm một cái bát, và họ cũng không, tất những nhà sư đấy còn không được phép nấu cơm cơ, không được phép chữ thức ăn và mua đồ ăn ấy, họ không có tiền, không có gì cả, và cứ đến giờ ăn họ chỉ có cầu kinh Phật thôi, và đến giờ ăn thì họ đi ra ngoài, họ cầm bát và để những người dân ấy, họ Phật tử ấy, họ cho cơm những người tu thầy đấy. Thì nó rất khác với cái đạo Phật giáo ở Việt Nam, đúng không? Nhưng Phật giáo nó sẽ đến từ những đất nước đấy này, có nghĩa là họ original hơn mình đấy. Và người dân cũng như thế, đúng không ạ? Họ seeking với cuộc sống rất là căn bản, rất average thôi, để vừa đủ thôi. Còn như Việt Nam là luôn luôn nghĩ là phải cố gắng, luôn luôn phải cố gắng, luôn luôn phải tìm thấy một cái tương lai tươi sáng hơn, rồi học đi để mà thế này nào kia. Đấy là cái self-oriented cực kỳ khác so với cái self-oriented của những cái nước ảnh hưởng xin lỗi, ảnh hưởng của đạo Phật. Nói về cái self-oriented thì đấy, như Việt Nam là mình luôn luôn cố gắng hơn. Còn những cái nước hàng xóm của mình, nước nào là đất nước mà cực kỳ stress cái việc là không cần cố gắng, em biết không? Cô nước rất gần mình mà lúc nào nghĩ là chẳng cần cố gắng gì, cứ thế sống thôi. Chỉ là giáo của Trung Quốc à cô? Không phải Trung Quốc, mà nó không phải là giáo gì cả, nó là cả một văn hóa của đất nước luôn ấy, là cả nước nào? Campuchia. Không phải Campuchia. Lào chắc chỉ có Lào thôi cô ạ. Lào, chắc chắn là Lào, đúng không ạ? Nhưng các bạn là ôi người Lào lười lắm, các bạn là ôi tại sao người Lào chả thấy cố gắng gì thế kia rồi bla bla bla. Nếu bạn sang Lào bạn sẽ nhận xét như thế đấy. Thế nhưng thật ra đấy nó không phải là họ lười, tại vì mình đang quy chuẩn theo cái self-oriented value của mình là phải luôn luôn cố gắng. Thế nhưng mà ở Lào ấy, cái văn hóa, cái self-oriented values của họ ấy lại là bằng lòng với chính mình mới là the norms. Còn nếu bạn cứ bạn cố gắng học giỏi nhất lớp, rồi có một cái hệ thống ở trường học là sẽ punish cho bạn nào học kém, còn ở trường học là sẽ tuyên dương bạn nào học giỏi ấy. Không hề có, nó không có. Nó có nhưng nó sẽ không serious như ở Việt Nam.
đúng không? Bởi vì họ không strive, họ không cố gắng đến việc là phải được nhất, và phải improve bản thân, đúng chưa? Thế nên là cái đấy là cái lối sống của người Lào, the way of life, cái values đấy mình nói là the way of living their life mà, đúng chưa? Thế cho nên là cái đấy gọi là self-oriented values. Và khi mà mình muốn nhìn một cái văn hóa, mình đánh giá một cái văn hóa thì đừng chỉ Google, nếu bạn Google kiểu như là văn hóa người Mỹ, văn hóa người Lào, nó ra một loạt những cái gì đấy, nó rất là nhỏ, đúng không? Và khi bạn cũng biết là khi các bạn present trong nhiều lớp học, nó cũng sẽ theo những cái nhỏ đấy. Tức là người Lào thì ăn cơm như này, ẩm thực như này, ăn mặc như thế này kia. Đấy là bạn toàn đi vào symptoms. Cái mà bạn cần phải analyze nó là tối thiểu analyze self-oriented và other-oriented values của họ là gì. Bạn sẽ hiểu được là cái drivers của những cái hành vi của họ là gì. Alright, so that's the value. And also say material, non-material also. Now, Lao, I'm not sure about Lao. I don't think they value materialism. They don't care about wealth, material, lives. So you hardly see people in Laos would go to Facebook and show how rich they are by taking photos of different parts of their houses. Tức là lên group nghiện nhà ấy, toàn những người nhà siêu giàu ấy. Why? Why? Cô nhìn cái group nhà cô depressed ấy. Cô bảo rồi những người kiểu giàu không chỉ 1-2 người giàu bất ngờ mà còn rất vô số, không thể đếm được những người giàu kinh khủng khiếp ở Việt Nam. Cậu thấy thế không? Xem nhẹ nhàng có thấy thế không? Và nó đưa ra một cái hình ảnh rất là sai, đúng không? Rất là đa số mọi người ở Việt Nam là có một cuộc sống không phải là giàu siêu giàu như thế. Alright, so in Vietnam we value material. At least young people, or now younger people tend to value material possessions more. That's why we show off how rich we are. But in other countries, not so much. Right? China also showing off. But in America, they hardly ever take a photos of their houses or anything that they have that show how rich they are. Celebrities, maybe yes, but normal people không. Okay? Cô nhớ một bạn của cô ở Mỹ, và khi mà bạn của cô đi có một cái nhà holiday ở Florida, và bạn ấy đến đấy nghỉ, và cô bảo là đâu chụp ảnh cho xem nào, chụp ảnh nhà Florida cho xem cái nhà nghỉ như thế nào. Thì bạn ấy chụp lên, xong bạn ấy lại thay vì gửi cho cô, bạn lại up lên Facebook. Thế sau đấy bạn bảo là xong cô chưa kịp xem, thì bạn bảo cô là lên Facebook của bạn ấy xem đi. Thì cô chưa kịp xem, bạn đã xóa mất rồi. Xong hỏi tại sao lại xóa? Thế là thôi, kiểu như ngại quá, vì như thế thì kiểu như sợ là bị mọi người nghĩ là mình show off. Dù nhà bạn ấy chẳng có gì cả, chỉ là một cái second home, hoặc là holiday home, thì bạn ấy cũng giàu thật, nhưng mà người ta rất là ngại cái việc đấy. Còn Việt Nam thì có ngại không? No. Alright. So that's something that mean the material, non-material. And hard work, leisure. Right? Again, Vietnam or Korea, Japan value hard work. But people like in France, in Greece, they value leisure. Ở Pháp ăn trưa rất lâu. Ở Hy Lạp thì hình như 45 tuổi nghỉ hưu sẽ nói là nó rất là sớm. They value leisure. All right, so and other things. Now, what about other-oriented values? Other-oriented values include, individual, collective. You heard about this, right? More individualistic, or living in a collective, or more collective, caring about others as well. In Vietnam, definitely collective, and I don't think it's going to change. It's not change. That's a lot of things have been changing in a Vietnamese value from my generation to your generation. I already see this happening. But something that has been unchanged, like collectivism in Vietnam. Hồi đấy sinh viên ngày càng nhắc bài nhau nhiều hơn, càng cho nhau xếp bài nhiều hơn. Mà không cần bạn phải làm gì, bạn chỉ cần nhìn vào mình mà hỏi là câu này làm thế nào đấy, mình chia sẻ ngay. Mà không cần phải tính toán xem là nó sẽ giúp mình như thế nào. Alright, so that's something very, very nice of Vietnamese people, that we have a collectivism, culture. Then youth and age, something we always talk about it. Alright, age, like, we have to respect older people, or if older people are automatically leaders. Okay, so, and also if we value youth, or we value experience. In Vietnam, we tend to value youth, thanh xuân, đúng không ạ? Lúc nào nhân từ thanh xuân, và rất nhiều khi cứ thanh xuân tuổi trẻ. Còn những người lớn tuổi trung niên thì lại không được quan tâm nhiều. Những người già gần như là kiểu nghĩ là trung niên là hết đời rồi ấy. Không có ai quan tâm nữa, không có cái gì cho mình nữa. Nó rất là buồn. Nhưng còn người trẻ là người có cuộc sống vui vẻ, thoải mái,
rồi tự tìm hiểu, được tự do. Còn những người lớn tuổi thì gần như rất là boring. So that's Vietnam, we have a youth oriented. Okay. Nhưng cô nghĩ ngày xưa cô nghĩ là ôi mình mà 30 tuổi thì chắc là thôi hết, chả còn gì mà nói. Các bạn nghĩ thế không? Các bạn nghĩ là mình mà 30 tuổi chắc là phải già lắm rồi không? Bạn nào sợ bị 30 tuổi không? Nope. Có. Okay. Kiểu nghe hai mấy, kiểu người bạn đang quen là kiểu mười mấy, xong rồi hai mấy, đúng không ạ? Hai người Việt Nam là 20 mấy là best time of the life. Okay, the prime time of somebody's life, 20 something. And that is a youth-oriented culture, right? But in the US, I think it's 40 something. 40 something is the best time of somebody's life in the US. Thế cô nghĩ con tuổi kinh lắm. Bây giờ cô sắp 32 tuổi rồi. chán thật, chán thật đấy. No, tiếp. It's in a family, right? Family, a smaller or bigger family. Masculinity and femininity. Like what is defined as men and what is defined as women, or if there is such distinction between men and women. Many cultures are blurred. Bắc Âu chẳng hạn. Bắc Âu, I don't think there's a strong sense of being men or being women. In Canada, oh sorry, not Canada, in Scandinavian countries like Denmark, Norway, not so much of a sense. But in Vietnam, we talk about this all the time. There's so many debate on like what is the role of men, the role of women, and what we should do. And then a lot of things are very, very toxic to younger people. Cái toxic là biết không? Tất cả những thứ bạn đang xem ấy. Kể cả trên báo hay là trên phim hay là trên những cái post vu vơ ở Facebook, tất cả theo cô thấy đều là cực kỳ toxic. Cô không nói việc nữ quyền nhá, cô nói việc là toxic theo kiểu là đang làm cho các bạn hình dung sai lệch về cái vai trò của phụ nữ và đàn ông ở trong gia đình chẳng hạn, hay trong xã hội. Tại sao tất cả những quảng cáo mình xem ấy đều là phụ nữ ở nhà nấu cơm mà chờ chồng về hết? Chắc nó không phải là một bữa cơm đầy đủ các món này, đâm ra con kiểu ngon quá mẹ ơi, thế xong rồi bố về đi làm về ui ngon quá vợ ơi cảm ơn em. Thế dạ thế mà tại sao phụ nữ cũng là người đi lau sàn, đi rửa bát? Thực ra là rửa bát là phải sunlight, phải quan tâm đến tay, bàn tay. Bởi vì phụ nữ mà, phụ nữ thì cái tay cũng phải, tay vừa phải rửa bát vừa phải đẹp. Thế nên là bây giờ sunlight là phải có thêm vitamin E để cho người ta còn kiểu như rửa bát cho nó đẹp tay. Double standard à? Đã bắt ta làm rồi bắt ta đẹp à? Đúng không? Thế xong rồi tại sao lại là phụ nữ luôn luôn làm những cái việc đấy? Tương tự như trên post Facebook post của các bạn nó cũng sẽ là ui bạn nào mà biết được 3 con cá này thì xứng đáng lấy chồng hay gì đấy, có 5 người chồng 10 người yêu cái gì đấy. Tại sao lại phải đánh giá cái attractiveness của mình thông qua việc đảm đang? Có nghĩa mình phải đảm đang không thì mình mới có người khác yêu đúng không? Tại sao phải thế? Nhưng mà có rất nhiều thứ khác mà. Sao cái này là gì đảm đáng? Rồi một loạt những cái phim ở trên VTV1 đúng không? Họ sẽ nói là ui con dâu cái gì hỗn hào bị mẹ chồng tát cái gì sấp mặt tất cả thứ, thậm chí những cái tích như thế từ VTV1 VTV giải trí. Ôi thật sự là sốc. Thấy chưa? Tại sao lại như thế? Xong kể cả chúng ta, kể cả phụ nữ Việt Nam nữa, chúng ta cũng ủng hộ vì chúng ta đã quen quá quen những cái đấy rồi ấy. Chúng ta không nhận ra, again lại là sự không nhận ra, nên là chúng ta cũng chính chúng ta làm hủy hoại chúng ta đúng không ạ? Mẹ dâu và con chồng, mẹ dâu với cả mẹ chồng với nàng dâu chính là hai người phụ nữ mà, hai người phụ nữ đang bắt nạt nhau mà, đúng không? Thế và rất nhiều những bạn, có bạn nào xem phim cái gì 11 tháng 5 ngày không? Không ạ. Có. Ui, bạn Nam Việt Anh xem à? Không ạ. Em là người bảo không. Ai là người bảo không? Bạn nào bảo có? Việt Anh bảo không ạ. Việt Anh bảo không. Mấy cái kiểu clip ngắn thôi ạ, kiểu trên Facebook. Ok, clip ngắn nhiều lắm, kể cả phương tình thân hay là tất cả những cái khác đâu. Tình thân tại sao cứ người giàu có đàn ông thế, người nghèo có phải là phụ nữ thế? Nhưng mà cái gì văn hóa nào cũng có. Còn cái phim cái gì đấy, một cái phim 11 tháng cái gì 5 ngày là của Khả Ngân đóng. Lúc đầu Khả Ngân là cô ấy một người phụ nữ mạnh mẽ rồi các thứ, rồi quyết tâm không nghe lời mẹ chồng, mẹ chồng chọn váy cưới cô không chịu này, rồi mẹ chồng bảo là ở chung cô không chịu này. Thế là chuyện bình thường mà. Và chồng và người yêu của cô ấy support cô trong những cái quyết định đấy mà. Thế nhưng một loạt các cái bà mẹ bỉm sữa, một loạt những người phụ nữ và comment là ui dồi ôi cái dạng con dâu này thì cho ra khỏi nhà sớm, ui dồi thế này nọ kia. Why? Tại sao mình lại như thế với chính phụ nữ? Okay, so that's the toxic part of the thing that we are having right now. So
here there's a huge conversation on masculinity and femininity in Vietnam, and I don't know what we do, but right now I don't see any revolution yet. And personally, I think it's getting more and more toxic. It's feminism, cái nữ quyền của các bạn thì lại bị quá, thì lại bị hiểu sai, hoặc là bị làm quá. Còn cái việc mà phụ nữ bị trù dập thì lại cũng càng bị nhấn mạnh hơn. Tức là cái lặp đi lặp lại cái theme là phụ nữ bị yếu thế và trù dập ở trong những cái movie rồi những cái materials mà mình nhìn thấy. So that's a very big issue in Vietnam. That you, as you are the highly educated class in the society, right? And you are open to many new things in the world by learning by being able to use English in reading and in your life. So I really hope that you are the one who are the leaders of changes, of positive changes for the society and for everybody else in the world in the future. Okay, or at least in Vietnam, not in the world, but in Vietnam. Other things, right? So lastly, environment-oriented values. For example, cleanliness. Okay, cleanliness. Because it's in fact environment, it affects other things around you, not just people around you, but the environment, how clean it's clean. Như ở Ấn Độ, rất nhiều người than phiền là đi sang mấy người Ấn Độ, và những người Ấn Độ thì có mùi không thể chịu được, không biết là mùi hôi hay là mùi cơ thể tự nhiên, hay đấy là mùi những cái thứ mà họ dùng ở trong người, cái mùi đấy mà người Việt Nam không thích. I don't know, but I think cleanliness, bạn thấy ở người Ấn Độ mà có những người nghèo thì họ thả xác trôi sông á, definitely not clean. But it's also a kind of culture in India. Bạn giặt rũ với chuyện là có một cái giặt rũ hồ sông, có một cái chuyện là một cái xác nổi bên cạnh, đấy là chuyện bình thường. Quần áo bạn vẫn clean. Còn ở Việt Nam thì được chưa? So that's beyond I know. It's beyond health. Cái này mình nhấn mạnh là nó beyond health nhé, bởi vì thực ra đương nhiên là mọi xã hội vì mình hướng tới sinh tồn ấy, nên là mình sẽ đạt tới một cái mức độ healthy, cái healthful nhất định để cho mình có thể tiếp tục sinh sống và tồn tại. Nên là nếu bạn giặt như thế, bạn mặc lên người bạn không chết đâu. Không chết là bạn không bị làm sao đâu. Unless là immediately. Thế nên là mình nói là những cái mà beyond health cơ. Alright, còn cái việc ăn sống chẳng hạn thì ăn thịt sống thì có thể là sẽ bị đau bụng chẳng hạn, nhưng mà có những người thịt sống không đau bụng, quen rồi. Thế nên nó khá là nó beyond health nhé. Alright, so that's for cleanliness. And then traditional change, do you adhere to traditional values, or you're more welcoming changes? That's also something that has bigger picture. So you see, self-oriented or other-oriented are us and people around us. Environmental oriented as something that a bigger value, the whole society's value in economics and in technological environment. And so and that includes something as big and as vague as tradition and change. Risk taking or security, right? So you take more risks, or you are you feel you prefer security. This is very similar to stability that we talk about in self-oriented value, but it's a bigger picture, is more collective risk-taking behavior or security. All right. Problem-solving, fatalistic. No, nature, something to be admired or overcome. All right. So a lot of culture, we see that, oh, nature is beauty. All right. And we love nature, want to preserve nature. Others, they view nature as enemy. Nature is dangerous, and we need to conquer nature. We need to eliminate all the risks or threats coming from nature, not preserving nature as it is. So that's another environment-oriented value. Okay? All right? So problem solving, it's like, if you want to overcome problems, or fatalistic, like whatever approach, whatever, let it be. Việt Nam thì là overcome problem hay là let it be các bạn nhỉ? Các bạn? Let it be. Let it be trong nhiều trường hợp, đúng không ạ? Thì có nghĩa người Việt Nam khá là ngoan, mình không có cái xu hướng phản kháng đâu. Sếp nói sai, sếp mắng, hay là chính phủ không làm gì đó mà bạn cảm thấy hài lòng, bạn sẽ ngồi im, bạn kiểu ôi mình chả thay đổi gì đâu mà mình thay đổi làm gì.
đúng không ạ? Đấy là cái xu hướng let it be. What will be will be. Environment cũng thế, không ai đứng lên thay đổi môi trường, các bạn là một mình tôi cũng chả để làm gì, mà một mình tôi thay đổi thì môi trường vẫn ô nhiễm mà, nên thôi chả làm gì hết. That's the let it be attitude, right? But you know, I know in America they very strongly encourage problem solving, to change, to speak out and change and try to change things. All right, so that's it for today's discussion on culture. So we'll learn about culture's definition, the 4 aspects of culture, and then we'll look at 3 broad categories of cultural values. And why do we study cultural values? Because of this. Cultural values dictate norms and sanctions, which directly influence consumption patterns. And we'll talk briefly in consumption patterns in our examples, what we do, what we think is right, what we buy, in terms of, you know, what we buy, with the unconscious influence of marketers regarding culture. Okay, so question so far. Các bạn có cảm thấy có gì mới không mà các bạn được học không về culture so với những cái cô biết các bạn học culture nhiều rồi và nghe nó cũng nhiều rồi, thì bài học này có gì mới cho các bạn không, để cô có thể rút kinh nghiệm cho những buổi sau, cho lớp khác. Rất tiếc rồi, lớp mình có đầu tiên không? Thế là có cái gì mới không? Hay là cô hoàn toàn thể skip chương này? I think it's quite interesting. Thank you. Còn về cái cultural value categories, cái đấy mới ạ. Bây giờ các bạn sẽ được học trong mùa hè. Đấy là business culture. Còn ở môn business culture, biết là cô Tú tại môn đấy, thì nó sẽ tập trung nhiều hơn vào business nữa. Cái này có thể là bigger culture in consumption patterns. Còn business culture kia là culture để do business, không phải là bán hàng nữa, chỉ là do business thôi, nó không arrive at consumption đâu. Còn đây nó sẽ slightly different cái môn from cái những cái bạn được học trong tương lai. Okay, alright. So I'm sorry for keeping you this late, because you know it's all my fault. I was inconsistent. I was reckless in in telling you to study and not to study and then to study again, blah blah blah. So I apologize for that. So thank you very much for today's discussion. Anyone who have not been taken attendance, let me know. Còn những bạn khác có thể tắt đi. Okay. So thank you. Không phải chào cô đâu nhỉ. Rồi, bạn nào chưa điểm danh nào? Bạn nào nhắn tin cho cô Anh ạ. Ngọc Huyền này. Trung Anh ạ. Trung ạ. Lâm ạ. Hân ạ. Đúng Hân. Trung Anh cô ơi. Thu Hà. Hiệp ạ. Minh Khánh ạ. Thanh Tùng ạ. Lâm. Linh cô ạ. Linh luôn cô ạ. Luân. Đúng rồi mà. Lâm ạ. Lâm. Ngân. Đúng rồi. Dạ, Hữu Dũng ạ. Hữu Dũng rồi. Đây là Giang ạ. Giang. Rồi. Ngô Thành Vinh ở cuối cô ạ. Ok. Cô ơi, Trung Anh ạ. Trung Anh. Rồi. Hôm trước không đi học ở Trung Anh? Hôm trước em quên ạ. Ok. Rồi, ok. Thank you các bạn nhé. Bye. Have lunch. Have good lunch. Nhức nách thay đà.